Trong nhà sắp xếp cho chị gái đi xem mắt, điều kiện của đối phương khá tốt. Kết quả người ta lại nhắm chúng tôi, đứa em gái này. Mẹ vì muốn trèo cao, chẳng thèm quan tâm tôi có người mình thích hay chưa. Cố tình chia rẽ chúng tôi, ép tôi phải gả cho người đàn ông đó. Tôi đã từ chối ngay lập tức. Nhưng vì sính lễ, bố mẹ đã lén cho tôi uống nước ngọt. Giờ ngay trong đêm tống tôi vào chăn của người đàn ông đó. Không còn cách nào khác, tôi đành phải kết hôn với anh ta. Đêm tân hôn anh ta quá dữ dội, tôi sợ đến phát khiếp. Mệt đến mức 3 ngày không xuống được giường, rồi sau đó người đàn ông đó phải quay về đơn vị. Vậy mà tôi lại phát hiện mình mang thai. Vốn dĩ tôi chẳng hề thích người đàn ông đó. Sau khi biết mình có thai, tôi suốt ngày lấy nước mắt rửa mặt. Tôi suy đi tính lại, thật sự không muốn sống cả đời với người đàn ông đó, nên đã quyết định bỏ đứa bé để bỏ trốn cùng Thanh Mai Trúc Mã. Nhưng không ngờ, trước đêm định bỏ con, tôi đã mơ một giấc mơ. Trong mơ, sự tử tế của Thanh Mai Trúc Mã chỉ là giả tạo. Anh ta rất ham mê đỏ đen, thậm chí còn tác động vật lý với tôi, lại còn chê tôi là đồ dùng lại. Vì khi đó tôi đã phá thai ở phòng khám chui, nên đã để lại di chứng, không thể sinh con được nữa. Sức khỏe ngày càng yếu đi, cuối cùng cô độc đang suốt giữa trời tuyết giá rét căm căm. Lúc tỉnh dậy tôi sợ muốn chết, cứ ngỡ đó chỉ là mơ. Không ngờ khi âm thầm theo dõi Thanh Mai Trúc Mã, tôi phát hiện anh ta thực sự như vậy, lập tức không nói hai lời, gom góp đồ đạc chạy đi ngay, cho đến khi ngồi trên tàu hỏa. Đầu óc mới hơi tỉnh táo lại, đang lúc thất thần, thì vai bất ngờ bị đẩy mạnh một cái. Theo bản năng, tôi liền đưa tay che bụng mình. Nhớ mày nhìn sang, vừa nãy là cô đẩy tôi phải không? Đó là một người phụ nữ tầm hơn 20 tuổi, đang dắt một đứa bé trai chừng 4-5 tuổi. Nhìn cái gì mà nhìn? Vừa rồi chính mày đã đẩy con trai tao đúng không? Mày có biết nhà họ Lý chỉ có duy nhất một mống con trai này không? Chồng tao còn là lãnh đạo quân đội đấy. Mày dám bắt nạt con trai tao à? Mày có mấy cái mạng để đền hả? Người phụ nữ đó nói rất to. Ngay lập tức, mọi người trong cả toa tàu đều quay lại nhìn chúng tôi. Đi xa bên ngoài, lại có một mình nên tôi không muốn xảy ra xung đột với người khác. Đặc biệt là trong bụng còn có một đứa. Cô cắn môi, nói từng câu từng chữ. Đầu tiên, tôi đẩy nó là vì nó đột nhiên lao về phía tôi. Tôi đang buồn nôn, không đẩy nó ra chẳng lẽ nôn lên người nó à? Thứ hai, tôi đã xin lỗi nó rồi. Lưu Thúy chẳng quan tâm nhiều như vậy. Từ lúc lên tàu, tôi đã để ý người đàn bà này rồi. Xách cái vali da nhỏ, tựa vào cửa sổ kia kìa, thu hút sự chú ý. Mấy gã đàn ông đi qua đi lại đều nhìn về phía cô ta. Vóc dáng đó, gương mặt đó, đúng là vẻ hồ ly tinh, nhìn mà thấy ghét. Chọc vào tôi là coi như đụng phải tấm sắt rồi. Bà ta không chịu bỏ qua. Xin lỗi thì có tác dụng gì? Nhà họ Lý chúng tôi chỉ có duy nhất một mụn con này thôi. Lần này tôi đi thăm thân, nếu con trai tôi mà bị ngã làm sao? Cô gánh vác nổi không? Cả toa tàu đều đang nhìn. Mọi người nhìn cô gái nhỏ yếu ớt, đối đầu với một người đàn bà đánh đá như thế, chắc là sẽ lép về thôi. Nhưng cũng không ai thực sự giúp đỡ. Chu Diêu biết bà ta cố ý gây sự, lạnh mặt hỏi, vậy bà muốn thế nào? Cô phải bồi thường tiền. Lỡ như con trai tôi bị cô đẩy, bây giờ chưa thấy gì, nhưng xuống tàu mà đổ bệnh thì tôi biết tìm cô ở đâu. 5 đồng tiền thuốc men. Cả toa tàu hít một ngụm khí lạnh. Đây không phải là cố ý ăn vạ sao? Chu Diêu nghe vậy, nhướng mày. Đầu tiên là nhìn Lưu Thúy một lượt từ trên xuống dưới, tiếp đó là một tiếng cười lạnh. Nếu bà đã tính toán rõ ràng như vậy, thì tôi cũng phải tính toán với bà một chút rồi. 5 đồng này tôi có thể đưa cho bà, nhưng đứa con trong bụng tôi, nếu có mệnh hệ gì, thì tôi nên tìm ai đây? Cô nói, tay chậm rãi đặt lên bụng dưới, nhắc mới nhớ. Bây giờ tôi thấy trong bụng hơi khó chịu. Phải làm sao đây? Lưu Thúy hoảng rồi, tính đi tính lại không ngờ cô có thai. Nhưng nhìn vòng eo thon gọn của cô gái trước mặt, bụng phẳng lì, nhìn thế nào cũng không giống đang mang thai. Ánh mắt của những người xung quanh đều đổ dồn vào bụng của Chu Diêu. Lưu Thúy lên giọng, tự trấn an bản thân. Cô nói cái gì thì là cái đó chắc. Ai biết được cô có đang nói dối để trốn tránh trách nhiệm không? Nếu chị đã không tin, bây giờ tôi có thể lấy giấy chứng nhận mang thai ra ngay. Cô ấy giơ tay hướng về phía chiếc hộp nhỏ trên chỗ ngồi của mình chỉ một cái. Nó ở ngay trong đó, muốn xem không? Ánh mắt Lưu Thúy lấm lét, không tự chủ được mà nuốt nước bọt. Chị ta hồi tưởng lại khả năng mang thai của người phụ nữ này. Thường xuyên đi vệ sinh, lúc quay lại thì mắt rưng lệ, giống như vừa nôn xong. Quả thực rất giống đang mang thai. Quan trọng là tôi chẳng thấy cô ta ăn uống gì mấy, tinh thần cũng uể oải. Cô nói cô đi thăm thân à? Khéo thật tôi cũng thế, chồng tôi cũng là lãnh đạo. Đây là đứa con đầu lòng của chúng tôi. Anh ấy đã dặn đi dặn lại rất kỹ, bảo tôi phải chú ý sức khỏe. Cô ấy xoa bụng thở dài. Chị xem bị con nhà chị đâm trúng như thế này,
Tôi cảm thấy đau bụng rồi đây. Lưu Thúy hoàn toàn hoảng loạn, trong mắt lộ rõ vẻ chột dạ. Đừng có ở đó mà ngậm máu phun người. Cô đau bụng chẳng liên quan gì đến con tôi. Không liên quan gì hết. Đừng có mơ. Chúng ta đi. Chị ta túm lấy đứa con trai bên cạnh, hối hả bỏ chạy. Đi, chúng ta đi. Mọi người đều thấy hả dạ. Những người trong toa tàu cực kỳ khinh bỉ hành xáo của Lưu Thúy. Vừa nãy còn như một bộ đàn bà đánh đá, giờ gặp phải tấm sắt thứ thiệt. Đến một tiếng cũng chẳng dám ho he. Đúng kiểu bắt nạt kẻ yếu sợ kẻ mạnh. Nhưng điều mọi người không ngờ tới là cô gái này trông có vẻ mềm yếu, nhưng bên trong lại rất cứng cỏi. Những ánh mắt dò xét đổ dồn về phía Chu Diêu. Sau khi đối phó xong hai mẹ con kia, Chu Diêu mệt mỏi nhắm mắt lại. Có một bác gái tốt bụng đưa cho cô một hũ đào ngâm. Ăn trước cái này đi. Bác thấy cháu chẳng ăn uống gì cả. Mấy tháng đầu mang thai này chỗ nào cũng khó chịu. Không ăn nổi đâu. Chu Diêu không nhận, cô lắc đầu. Bác gái, bác cứ ăn đi à. Bây giờ cháu thực sự không ăn nổi thứ gì. Toàn thân ê oải, chẳng muốn nói cũng chẳng muốn động. Cô cũng đi thăm thân à? Chồng cháu không biết cháu mang thai sao? Con để cháu ngồi tàu hỏa lâu như vậy. Bác hỏi liền một mạch 3 câu. Chu Diêu không biết nên trả lời câu nào trước. Anh ấy không biết cháu mang thai ạ? Bác hơi ngạc nhiên một chút, sau đó liền mỉm cười hiểu ý. Có phải muốn tạo bất ngờ cho chồng không? Bác hiểu mà. Bác hiểu mà, ha ha. Chu Diêu cười khổ gật đầu. Tôi đâu có muốn tạo bất ngờ cho Tưởng Triệu. Nếu không phải nhờ giấc mơ đó, Tưởng Triệu cả đời này cũng không biết chúng tôi từng có con. Tôi cũng không thể hạ quyết tâm đi tìm anh ấy. Lúc đó giấc mơ ấy thật sự quá chân thực. Thật sự tôi đã suy nghĩ kỹ. Cho dù hai người không có tình cảm, nếu lần này chọn Tưởng Triệu, anh ấy chắc chắn sẽ bảo vệ tốt cho mình thôi. Một ngày sau tàu dừng ở thành phố Kinh Tây, Chu Diêu mệt mỏi xách chiếc vali nhỏ xuống tàu. Khéo làm sao lại đúng lúc gặp Lưu Thúy dẫn theo con và người đàn ông mặc quân phục đến đón họ. Lưu Thúy liếc nhìn cô đang lẻ bóng một mình, trong mắt hiện lên vẻ kiêu ngạo. Con nói chồng mình là lãnh đạo, sao vợ mang thai mà chẳng thấy đến đón? Em là mang thai cũng là bịa ra, chồng làm lãnh đạo chắc cũng là giả thôi. Chu Diêu giả vờ không nghe thấy, cô nhìn thẳng đi tiếp. Lý Liên Quân chồng Lưu Thúy nghe vợ nói vậy, nhìn thấy người phụ nữ đang đi tới phía họ, ánh mắt anh ta suýt thì không rời ra được, liền buột miệng hỏi vợ, hay là chúng ta giúp cô ấy đi. Lưu Thúy đấm anh ta một cái. Anh có biết không, người đàn bà này ở trên tàu còn đẩy con trai mình đấy. Giúp cái gì mà giúp, tôi không giúp. Cái người đàn ông kia mới kết hôn thôi, vừa về đơn vị việc đầu tiên chính là nộp đơn xin ly hôn lên lãnh đạo. Cấp trên cái gì, con nói chồng là lãnh đạo. Tôi hỏi anh nhé, người nhà cấp lãnh đạo chỗ các anh đều đến thăm thân, lẽ nào không cử người đến đón sao? Tôi thấy cô ta nói dối. Lý Liên Quân cũng tin vài phần, cảm thấy người phụ nữ vừa rồi đang nói dối. Lãnh đạo trẻ tuổi ở chỗ anh chỉ có 2 người thôi. Một người đã kết hôn và có con rồi, người kia nghe nói đã kết hôn nhưng hồi trước đã ly hôn rồi, đơn đã nộp lên văn phòng đại lãnh đạo rồi. Rõ ràng là tình cảm không tốt. Tình cảm không tốt thì vợ không đời nào đến thăm thân, huống hồ người nhà lãnh đạo thật mà lại không có ai đón. Đúng là trông cũng xinh xắn đấy, nhưng tiếc là một kẻ lừa đảo. Đúng 8 giờ tối, Chu Diêu xách chiếc vali nhỏ đi tới trước cổng phân khu 918. Chị nhìn cánh cổng canh gác nghiêm ngặt, trong lòng hơi lo lắng. Tưởng Triệu không biết tôi tới, ngộ nhỡ anh ấy không hoan nghênh mình, ngày nào cũng hắt hủi thì phải làm sao? Trước cổng, 2 người lính gác cổng đã chú ý đến chị từ lâu. Một người trong đó từ xa tiến lại gần. Đồng chí, muộn thế này cô tìm ai? Tôi tìm Tưởng Triệu. Dù cho Tưởng Triệu có không thích tôi đi nữa thì dưới con mắt người ngoài, anh ấy cũng chẳng thể làm gì tôi. Ai cơ? Anh lính gác nghe không rõ. Tưởng Triệu. Họ Tưởng có bộ thạo ở trên, dưới là chữ tướng, còn tên Triệu trong từ triệu tập. Anh lính gác ngạc nhiên nhìn chị từ đầu đến chân. Cô nói là chỉ huy Tưởng Triệu sao? Chu Diêu gật đầu. Cô là gì của anh ấy? Mặt Chu Diêu hơi đỏ lên, nói nhỏ, tôi là vợ anh ấy. Trong văn phòng có 7-8 người đang tụ tập, thảo luận về kế hoạch huấn luyện tiếp theo. Tưởng Triệu nhỏ tuổi nhất trong đám đàn ông, nên phụ trách pha trà cho các vị lãnh đạo. Có tiếng gõ cửa. Có chuyện gì vậy? Anh lính gác liếc nhìn về phía Tưởng Triệu. Báo cáo đại lãnh đạo, bên ngoài có một cô gái đến, bảo là vợ của chỉ huy Tưởng.
Hiện giờ vẫn đang đợi ở phòng bảo vệ. Ngay lập tức, mọi người trong văn phòng đều nhìn về phía Tưởng Triệu. Anh ngẩn người ra vài giây, rồi phản ứng lại. Chắc là tìm nhầm người rồi. Hỏi xem có ai trùng tên trùng họ không. Phản ứng đầu tiên của Tưởng Triệu là không thể nào. Nói ra cũng được cười. Hồi đó khi đi xem mắt anh đã ưng Chu Diêu. Sau khi nhờ người bắn tin cho nhà họ Chu, đối phương cũng đồng ý. Nhưng sau khi kết hôn, mới biết trong lòng Chu Diêu đã có người khác. Tôi tức chết đi được. Tôi đường đường là một đại nam nhi, ngày nào cũng được đảng và nhà nước giáo dục rằng phải luôn sống thực tế, tuyệt đối không thể chấp nhận việc trong lòng vợ mình lại chứa chấp người đàn ông khác. Cũng chẳng hiểu sao Chu Diêu lại đồng ý gả cho tôi. Chắc hẳn Chu Diêu cũng là người bị ép buộc. Thật là có cục tức mà không biết xả vào đâu. Vừa mới quay lại đơn vị, việc đầu tiên tôi làm là nộp đơn xin ly hôn. Lãnh đạo không những xé nát tờ đơn đó, mà còn mắng tôi một trận tơi bời. Chủ yếu là vì cô ấy không thích tôi. Đêm tân hôn cô ấy đã khóc rất thảm thiết. Tôi cứ ngỡ là do mình làm chưa tốt. Bây giờ nghĩ lại, chắc là khóc vì không thể giữ thân như ngọc trong người trong mộng. Nên phản ứng đầu tiên của tôi là không tin. Cứ ngỡ là họ đã tìm nhầm người. Báo cáo chỉ huy Tưởng, tôi không tìm nhầm đâu. Cô gái đó nói mình là vợ của anh Tưởng Triệu. Người đúng tuổi chỉ có anh thôi. Cô ấy tên là Chu Diêu. Chỉ huy Tưởng, vợ anh có phải tên là Chu Diêu không? Tưởng Triệu im lặng. Đại lãnh đạo bên cạnh thấy anh nhíu mày, liền vỗ mạnh vào vai anh một phát. Cậu làm cái quái gì thế hả? Người ta lặn lội đến tận đây tìm cậu, mà cậu còn tỏ thái độ không bằng lòng sao? Đại lãnh đạo nói. Rồi ông đứng dậy, nói với mọi người đang có mặt trong phòng. Hôm nay thảo luận đến đây thôi, tất cả giải tán về nghỉ ngơi. Tưởng Triệu theo tôi ra ngoài xem sao. Lúc này chẳng ai muốn đi về cả. Ai cũng tò mò muốn xem cô vợ trong truyền thuyết của Tưởng Triệu. Có người lên tiếng hỏi lãnh đạo, chúng tôi có thể đi xem cùng được không ạ? Xem cái gì mà xem, rảnh rỗi quá rồi hả? Nếu rảnh rỗi quá thì lo mà soạn kế hoạch huấn luyện cuối năm cho tôi. Sáng mai nộp lên bàn cho tôi ngay. Ấy đừng mà, tụi tôi không đi nữa là được chứ gì. Thật ra thì chuyện xem mặt vợ mới của người ta cũng không có gì to tát. Nhưng Tưởng Triệu vừa mới kết hôn xong về đơn vị là đòi ly hôn ngay. Chắc là vì cô vợ mới ở quê trông khó coi quá rồi. Dù sao Tưởng Triệu cũng là người tài mạo song toàn. Nếu cô vợ mới này mà trông chẳng ra làm sao, mọi người lại kéo nhau đến xem hết, thì Tưởng Triệu sẽ khó xử lắm. Ngặt nỗi anh ấy lại thực sự có bản lĩnh. Dự án nào đưa ra cũng đều đứng thứ nhất. Còn nghe người ra đó làm gì? Còn không mau theo sau. Tưởng Triệu đầy lòng nghi hoặc. Rời khỏi văn phòng, Tưởng Triệu đi thẳng đến phòng tiếp khách. Chu Diêu đang ngoan ngoãn ngồi trên ghế. Thấy có người đến, cô theo bản năng đứng dậy. Tưởng Triệu, gần như ngay khi nhìn thấy đôi chân trắng trẻo của cô, anh lập tức nhíu mày. Trời lạnh thế này mà cô mặc váy sao? Vị đại lãnh đạo bên cạnh cũng kinh ngạc. Cô gái mặc một chiếc váy nhỏ, khuôn mặt xinh xắn và ấm áp, cứ thế đứng sừng sững ở đó. Cảm giác không khí trong phòng cũng trong lành hơn. Chưa kể đến đôi mắt sáng ngời kia, khiến người ta không thể rời mắt được. Có cô vợ xinh thế này mà lại đòi ly hôn. Đại lãnh đạo thầm mắng Tưởng Triệu không biết điều, mắt cao hơn đầu. Cô gái này quá xứng với cậu ta rồi. Chào cháu. Vợ của tiểu Tưởng đúng không? Bác là lãnh đạo của cậu ấy. Sao đến muộn thế này mà không báo trước? Để tiểu Tưởng đi đón cháu. Chào bác, cháu chưa kịp. Cháu chưa kịp báo lại ạ. Đây là thái độ của cậu đối với người nhà sao? Vào cửa đến giờ không nói một câu nào. Đến cả quan tâm người khác cũng không biết. Cô gái nào sống nổi với cậu chứ? Bị mắng một trận. Tưởng Triệu mở miệng hỏi ngay một câu. Cô đến đây làm gì? Vừa dứt lời, đầu anh lại bị ăn một tát. Vợ cậu đấy. Vươn ngàn dặm đến đơn vị tìm cậu, mà cậu hỏi làm gì? Đến ngắm cảnh hay đến hít khí trời? Tưởng Triệu xoa đầu, mặt thoáng vẻ thiếu kiên nhẫn, nhưng lại không dám cãi lại lãnh đạo. Trời lạnh thế này, đừng để nữ đồng chí ngồi ở phòng tiếp khách nữa. Cậu chẳng phải xin được nhà rồi sao? Đưa vợ về nghỉ ngơi trước đi. Có chuyện gì mai hãy nói. Rõ rồi ạ. Anh bước tới xách chiếc vali bên cạnh Chu Diêu, giọng điệu lạnh lùng. Đi thôi. Cháu cảm ơn lãnh đạo. Chu Diêu nhỏ giọng đáp. Chu Diêu vội vàng đi theo sau Tưởng Triệu. Khi hai người đi đến cửa, vị lãnh đạo gọi một tiếng. Tưởng Triệu, sáng mai cậu qua văn phòng tôi một chuyến. Rõ, vâng. Ra khỏi cửa, Chu Diêu đi theo sau người đàn ông. Thầm quan sát anh, dáng người cao ráo, chân dài, tóc nghiêng lạnh lùng, sống mũi cao thẳng. Bộ quân phục mặc trên người anh là dáng vẻ nghiêm túc mà tôi chưa từng thấy. Người đàn ông lúc này lên tiếng, giọng không rõ cảm xúc. Cô đến đây làm gì? Anh lại hỏi lần nữa.
Chu Diêu chỉ đành liều mình trả lời, tôi đến. Tùy quân, cô nói cái gì? Giọng anh đầy vẻ nghi hoặc. Chu Diêu cẩn thận nhìn anh một cái rồi vội rời đi. Nhỏ giọng lặp lại một câu, đến tùy quân, Tưởng Triệu. Anh không hề cảm thấy vui vẻ, nếu không biết trong lòng cô có người khác thì còn dễ nói. Biết rồi thì cảm thấy cả người đều khó chịu. Cô đừng có quấy rối, nếu muốn ở lại đây vài ngày thì cứ ở, xong rồi về đi. Chu Diêu cúi đầu không nói, Tưởng Triệu suy nghĩ một lát. Vẫn cảm thấy cần phải nói cho rõ ràng. Lúc kết hôn tôi không biết trong lòng cô đã có người. Nếu không tôi cũng sẽ không chạm vào cô. Tưởng Triệu nhớ lại đêm đó. Cổ họng khô khốc, anh tiếp tục nói. Nhưng cuộc hôn nhân không tình cảm thì không thể miễn cưỡng. Đơn ly hôn tôi sẽ xin nộp lại lần nữa. Dù sao đi nữa, sau khi ly hôn, người chịu thiệt thòi nhiều hơn vẫn là cô. Tiền tiết kiệm và phiếu lương thực mấy năm nay tôi sẽ đưa hết cho cô. Coi như đó là sự bù đắp cho cô. Về kinh tế, nếu cô còn yêu cầu gì khác, cô cứ việc đề xuất. Những gì làm được tôi sẽ làm. Chu Diêu ngẩng đầu nhìn anh, trong mắt tràn đầy sự kinh ngạc. Anh ta vậy mà muốn ly hôn? Không được, không thể ly hôn. Ly hôn rồi thì sau này tôi biết phải làm sao. Người phụ nữ này đang mang thai mà đến quân đội tìm chồng mình. Không ngờ, việc đầu tiên người chồng làm khi gặp cô lại là ly hôn. Tiết tập trước, thấy thái độ của người đàn ông kiên quyết, Chu Diêu nhất thời có chút hoảng loạn. Nếu thật sự ly hôn với Tưởng Triệu, sau này mình biết phải làm sao đây? Đứa trẻ trong bụng phải làm thế nào? Tôi thật lòng muốn đến để chung sống với anh. Tưởng Triệu nhìn đôi mắt ngấn nước của cô, trong lòng cũng có chút xót xa. Khó khăn lắm tôi mới thích một cô gái, ngủ với nhau rồi mới biết trong lòng cô ấy đã có người khác. Chuyện này là sao chứ? Hắt xì, Chu Diêu bỗng nhiên hắt hơi một cái. Trời lạnh thế này mà cô lại mặc váy. Cô nghĩ gì vậy? Tưởng Triệu đưa cô về chỗ ở. Đến sân nhà, Chu Diêu có chút kinh ngạc. Tưởng Triệu vậy mà có căn nhà của riêng mình, còn có cả sân. Trong phòng khách rộng lớn, chỉ có duy nhất một cái bàn, vài cái ghế đầu. Ngoài ra, chẳng có gì khác. Nhìn Tưởng Triệu bận rộn dọn dẹp vệ sinh, Chu Diêu vốn định giúp một tay, nhưng cảm thấy trong người chỗ nào cũng khó chịu, nên đành ngồi trên ghế chờ đợi. Đợi Tưởng Triệu dọn dẹp hòm hòm, anh mới nhìn về phía cô đang ngồi ngoan ngoãn trên ghế. Cứ như tiên nữ, hạ phàm trải nghiệm cuộc sống. Tưởng Triệu bật cười trong lòng. Thế này mà còn bảo muốn đến tùy quân, chắc là rước một bà tổ tông về hầu hạ rồi. Hôm nay muộn rồi, cô cứ ngủ tạm đi. Có chuyện gì mai chúng ta hẵng nói. Tưởng Triệu nói xong, chỉ tay về phía nhà vệ sinh. Bên trong có nước nóng, chăn trong phòng ngủ là đồ mới. Cô mau nghỉ ngơi đi, tôi về trước đây. Tưởng Triệu nói xong, liền định bước ra ngoài. Chu Diêu theo bản năng nắm lấy cổ tay anh. Còn anh thì sao? Anh không ngủ ở đây à? Nhà rộng thế này, em ở một mình thấy hơi sợ. Tưởng Triệu cảm nhận được cổ tay đang bị một bàn tay nhỏ bé mềm mại nắm lấy. Kể từ sau đêm tân hôn mặn nồng đó, thì anh vẫn luôn phải nhịn. Tôi cũng chẳng phải thánh nhân Liễu Hạ Huệ. Nhớ đến dáng vẻ không cam lòng của cô đêm đó, anh lặng lẽ rút tay lại. Tôi ít khi ở đây. Tôi quen ở ký túc xá rồi, và lại quan hệ hiện giờ cũng không thích hợp ở cùng nhau. Dù sao, chúng ta cũng sắp ly hôn rồi. Anh một lần nữa nhắc nhở Chu Diêu sự thật này. Sau khi biết trong lòng Chu Diêu có người khác, anh đã lập tức sai người đi điều tra. Kết quả là khiến anh ghen nổ mất. Nếu không phải tôi chen ngang cướp người, có lẽ hai người họ đã là một đôi rồi. Tưởng Triệu đi rồi. Trước khi đi, Chu Diêu cảm thấy sắc mặt anh rất tệ. Cũng không biết là có phải tức giận vì cô đến mà không báo một tiếng, hay là tức giận vì tôi không muốn ly hôn. Cơ thể mệt mỏi vô cùng, về phòng ngủ một mạch đến tận ngày hôm sau. Lúc tỉnh dậy phát hiện trong phòng khách có đặt một hộp cơm. Cô đưa tay sờ vào, vẫn còn nóng. Tưởng Triệu sau khi đưa đồ ăn xong liền đi thẳng đến văn phòng đại lãnh đạo. Bên cạnh, Lưu Thúy đang ăn sáng cùng chồng và con trai. Liếc mắt nhìn qua, thấy một người đàn ông trẻ tuổi đẹp trai và lạnh lùng. Lao Lý, ai vậy? Lý Liên Quân liếc nhìn một cái rồi nói, đây là chỉ huy viên tác chiến của chúng tôi, họ Tưởng. Sau này gặp nhớ chào hỏi. Chỉ huy Tưởng, trông trẻ thật đấy. Trẻ thế này mà đã làm chỉ huy viên rồi. Nhắc đến chuyện này, Lý Liên Quân khá nể phục. Đừng thấy người ta ít tuổi, mới 25 tuổi nhưng đã là tâm phúc của đại lãnh đạo. Lúc đi làm nhiệm vụ thì liều mạng lắm, chẳng sợ hẹo, chẳng ngại mệt. Nếu không thì bà nghĩ một người không thân thế không bối cảnh, làm sao mà thăng chức được. Lý Liên còn nghĩ đến điều gì đó, hạ thấp giọng nói với vợ. Người ở đây hầu như ai cũng có bối cảnh đứng sau, chỉ có chỉ huy Tưởng này là dựa vào thực lực thật sự. Nói chứ người ta trẻ thế đã làm chỉ huy rồi. Cái chức lớp trưởng của ông bao giờ mới được thăng chức? Cậu ấy là nghề con không sợ hổ. Tôi không xong rồi, tôi già rồi. Cậu ấy kết hôn chưa?
Kết rồi, nhưng tình cảm không tốt, hình như đang đòi ly hôn. Lý Liên Quân cảnh cáo vợ. Chuyện này bà tuyệt đối đừng có đi gieo giao linh tinh. Nói xong Lý Liên Quân nhận ra điều gì đó, tự lẩm bẩm một câu kỳ lạ. Chỉ huy tưởng bình thường toàn ở ký túc xá, sao hôm nay lại về đây nhỉ? Tưởng Triệu đang bị mắng trong văn phòng của đại lãnh đạo Uông Trấn. Con gái nhà người ta lặn lội đường xa đến tìm cậu mà cậu còn đòi ly hôn. Cái hạng người như cậu, con bé đó quá là xứng với cậu luôn rồi. Thế mà cậu còn không ưng người ta nữa. Nói đi. Cậu nghĩ cái gì vậy? Uông Trấn nói một hồi, thở dài một tiếng, cầm chén trà trên bàn lên uống cạn một hơi. Tôi chẳng lẽ lại nói trong lòng vợ mình có người khác? Bị cắm sừng nên chỉ biết đứng im không nói lời nào. Uông Trấn nhìn thấy thái độ này của cậu ta thì bực mình. Tưởng Triệu là hậu bối mà tôi kỳ vọng nhất, không giống như những người khác. Đứa trẻ này có khí thế dám nghĩ dám làm. Thấy tuổi tác cũng đã lớn rồi, mấy lần định làm mai làm mối. Thằng bé này toàn lấy cớ công việc bận rộn để từ chối. Để cậu ta nghỉ phép về nhà, nghỉ ngơi thật tốt một thời gian, có thể chọn người mình thích. Chọn thì cũng chọn được rồi, nhưng vừa mới quay lại đã đòi nộp đơn ly hôn. Hỏi mấy lần mà nó cứ khư khư không chịu nói lý do ly hôn. Nếu cậu đã kiên quyết như vậy, tôi tôn trọng quyết định của cậu. Uông Trấn dịu giọng. Nhưng chuyện hôn nhân này không phải một mình cậu quyết định là được. Để tôi gọi vợ cậu đến hỏi thử. Nếu hai đứa thực sự không muốn sống chung nữa, tôi sẽ phê chuẩn. Tưởng Triệu ngẩn người, ánh mắt mày môi. Được ạ. Ngay lúc Chu Diêu đã ăn mà uống say, đang phiền não không biết làm sao thuyết phục Tưởng Triệu đừng ly hôn, người hôm qua đưa chị đến phòng tiếp tân nghỉ ngơi là Tiểu Lưu lại gõ cửa nhà họ một lần nữa. Chu Diêu mở cửa. Chào đồng chí, có chuyện gì vậy? Đại lãnh đạo bảo tôi đến gọi chị qua văn phòng một chuyến. Chính là người chị gặp hôm qua đó. Chu Diêu đi theo Tiểu Lưu đến văn phòng của đại lãnh đạo. Uông Trấn rất hài lòng với cô vợ này của Tưởng Triệu. Trông xinh xắn ngoan hiền, ngồi ở đó trông thật dịu dàng, thật là thuận mắt. Quan trọng là cô ấy còn rất hiểu lễ nghĩa. Tiểu Chu phải không? Chuyện là thế này, bác gọi cháu đến là muốn hỏi cháu về việc Tưởng Triệu muốn ly hôn. Cháu thấy thế nào? Nói thật với cháu nhé, những chuyện này không tới lượt bác can thiệp, nhưng Tiểu Tưởng là người bác tận mắt nhìn cậu ấy thăng tiến tới giờ. Không quá khi nói bác coi cậu ấy như con cháu trong nhà, nên mới xía vào chuyện của hai đứa. Hy vọng cháu không thấy phiền. Chu Diêu trong lòng khẽ động. Nghe ý tứ của vị thủ trưởng này, Chu Diêu chắc chắn là không muốn ly hôn với Tưởng Triệu, nên cô cũng đành nói thật. Thưa bác, cháu không hề thấy khó chịu. Thực lòng cháu rất cảm ơn bác. Cháu cũng không muốn ly hôn. Uông Trấn sững người. Cháu không muốn ly hôn? Vậy tại sao Tưởng Triệu lại nhất quyết đòi ly hôn? Ta thấy cậu ấy cũng không hẳn là không thích cháu. Uông Trấn đã từng thấy Tưởng Triệu đối xử với người cậu ấy không thích. 2 năm trước giới thiệu cho cậu ấy mấy cô bác sĩ trong quân y. Con gái nhà người ta ngày nào cũng đến tìm, nhưng Tưởng Triệu đến một cái liếc mắt cũng không màng. Chu Diêu cắn môi đắn đo một hồi, rồi quyết định nói ra sự thật. Trước khi cháu quen Tưởng Triệu, cháu đã có người yêu, nhưng mẹ cháu lại ép gả cho anh ấy. Lúc đó cháu đã rất đau lòng, nhưng sau khi hai đứa nhận giấy kết hôn, cháu đã hạ quyết tâm sẽ cùng Tưởng Triệu sống một đời tử tế, nhưng có vẻ anh ấy không tin. Sau khi anh ấy đi được 1 tháng, cháu mới phát hiện mình mang thai nên vội vàng đi tìm. Cháu tìm anh ấy nhưng anh ấy cứ một mực đòi ly hôn với cháu. Chu Diêu vừa nói vừa cố nặn ra vài giọt nước mắt. Uông Trấn im lặng. Hóa ra giữa hai đứa còn có chuyện uẩn khúc này. Hành chi Tưởng Triệu 5 lần 7 lượt đòi ly hôn. Người có tính cách mạnh mẽ như cậu ấy chắc chắn không thể chấp nhận việc trong lòng vợ có người khác. Thấy vị lãnh đạo không lên tiếng, Chu Diêu liền sốt sắng. Cháu đã đặt hết hy vọng vào vị đại lãnh đạo này rồi, thưa bác. Những chuyện đó đều là chuyện cũ trước đây thôi. Sau khi kết hôn với Tưởng Triệu, cháu chợt nhận ra anh ấy quả thực là một người đàn ông đáng để nương tựa. Cháu thực sự muốn cùng anh ấy sống tốt. Nếu không cháu đã không lặn lội tới đây. Dù sao thì con của chúng cháu không thể không có cha. Người đàn bà này đố kỵ với nhan sắc của người khác, thậm chí còn nhận tâm làm con trai mình bị thương để vu oan cho người khác. Tiếp tập trước. Cái gì? Cháu mang thai rồi sao? Cái thằng Tưởng Triệu này thật quá quát, sắp làm cha đến nơi rồi mà còn đòi ly hôn. Tiểu Chu à, cháu hãy nói thật với bác một câu. Có phải cháu thực sự đã hạ quyết tâm cùng Tưởng Triệu chung sống cả đời không? Dưới chúng ta chỉ có mỗi một người lính mình yêu quý. Dù có nói thế nào đi nữa, hạnh phúc của Tưởng Triệu là quan trọng nhất thật đấy. Nếu không cháu đã không đến đây. Uông Trấn yên tâm, lập tức quyết định ngay.
Chỉ cần có câu này của cháu là được, hai đứa không được ly hôn. Cảm ơn bác ạ. Tạm thời không cần ly hôn nữa rồi. Chu Diêu tâm trạng rất tốt. Thực ra tôi đối với Tưởng Triệu thật sự không có nhiều tình cảm. Nhưng đối với Trần Minh, người thanh mai trúc mã cùng lớn lên, cũng chẳng có mấy tình cảm. Bố mẹ thiên vị, từ nhỏ đồ gì ngon cũng đều dành cho chị gái. Tôi từ nhỏ đã phải nhìn sắc mặt người khác mà sống. Cơ hội đi học cũng chỉ có chị gái mới có. Ngay cả đối tượng xem mắt tốt cũng chỉ giới thiệu cho chị. Quá nhiều sự bất công. Nhưng không ngờ Trần Minh cũng không đáng tin. Nếu không nhờ giấc mơ đó, chắc giờ tôi đang nằm trong phòng khám chui để giải quyết đứa bé rồi. Càng không nghĩ đến việc trèo cao với Tưởng Triệu. Y trời trêu người Tưởng Triệu. Tin tức vợ Tưởng Triệu đến Tùy Quân không hiểu sao như mọc thêm đôi cánh, bay khắp cả khu đại viện. Mọi người vô tình hay hữu ý trêu chọc Tưởng Triệu. Nghe nói vợ cậu đến rồi à? Thế sao cậu vẫn còn ngủ ở ký túc xá vậy? Người đàn ông nói chuyện lớn tuổi hơn Tưởng Triệu tên Giả Chân. Tưởng Triệu lười chẳng buồn quan tâm anh ta, anh quát to về phía đám lính. Nhiệm vụ huấn luyện ngày hôm nay 3 giờ chiều mà chưa xong tôi sẽ tập thêm cùng các cậu. Sau đó là một tiếng than vãn. Giả Chân nghe xong chỉ biết lắc đầu. Sao thế, vợ đến rồi mà hòa khí vẫn còn lớn thế à? Tưởng Triệu, không lẽ cậu bị vợ đuổi ra ngoài rồi sao? Tưởng Triệu nhìn vẻ mặt hả hê của Giả Chân, từ từ mở miệng. Chị dâu có biết chuyện anh lén giấu quỹ đen không? Giả Chân lập tức không cười nổi nữa. Được rồi, tôi không hỏi nữa là được chứ gì. Cậu tuyệt đối đừng có nói với chị dâu đấy. Một tháng tôi chỉ có bấy nhiêu tiền. Nộp nốt thì sau này hết đường sống mất. Tưởng Triệu hài lòng liếc nhìn đầy khinh bỉ. Cứ đợi đấy. Đợi sau này có khi cái túi quần cậu còn sạch hơn cả mặt. Tưởng Triệu đột nhiên nhớ đến gương mặt dịu dàng của Chu Diêu. Ngay cả tiếng khóc trên giường cũng giống như mèo con, chỉ biết kêu meo meo. Người như vậy sẽ khiến tôi muốn nộp hết tiền lương. Chu Diêu thấy mọi thứ trên đường về nhà thật mới mẻ. Lúc sắp về đến nhà, cô chạm mặt một người phụ nữ đang dắt theo đứa trẻ. Dáng người đó khiến Chu Diêu cảm thấy quen thuộc lạ thường. Bốn mắt nhìn nhau, cả hai lập tức nhận ra đối phương. Lưu Thúy vừa mới đến, đang định dắt con ra ngoài mua ít đồ dùng sinh hoạt. Vừa mới ra khỏi cửa đã đụng ngay người phụ nữ trên tàu kia. Chẳng lẽ cô ta thật sự là người nhà đi Tùy Quân sao? Chu Diêu không hiểu tại sao cô ta lại ở đây. Rốt cuộc là mình đã làm gì mà lại đắc tội với người phụ nữ này, khiến cô ta có ác cảm với mình như thế? Có những người đã ghét mình thì làm gì cũng vô ích. Cô lập tức ngó lơ, định đi lướt qua luôn nhưng Lưu Thúy không đồng ý. Cô ta dắt con trai chặn ngay trước mặt cô. Tao đang hỏi mày đấy, cơ mà. Toàn nói dối, chồng mày tên là gì? Tao phải vạch trần bộ mặt thật của con hồ ly tinh này mới được. Dám nói dối chồng mình là lãnh đạo. Tao đã nghe ngóng kỹ rồi, nên tao chắc chắn cô ta đang nói dối. Tránh ra. Chu Diêu lạnh giọng, nhưng cô ta không tránh. Hôm nay chúng ta phải tìm người nói cho rõ ràng. Con hồ ly tinh lừa đảo không được ở trong đại viện này. Lưu Thúy chống nạnh. Con trai cô ta học theo lời mẹ. Hồ ly tinh, đồ hồ ly tinh lừa đảo. Đang lúc tâm trạng tốt thì bị cái người phụ nữ không rõ tên này kiếm chuyện từ sáng sớm. Tâm tính tốt đến mấy cũng không chịu nổi. Cô rũ mắt xuống, đôi mắt khẽ đảo. Đến khi ngẩng đầu lên, trong mắt đã tràn đầy sự hoảng loạn. Tôi không biết chị đang nói gì. Tôi muốn đi về. Lưu Thúy thấy vậy càng chắc chắn suy đoán của mình. Cô ta túm chặt lấy cổ tay cô, dùng sức kéo lại không cho cô đi. Đi đâu mà đi, chưa nói rõ mà đã định chạy à? Tao phải đưa mày cho đội thanh tra xử lý. Chu Diêu. Chu Diêu thầm mắng trong lòng. Sức của người phụ nữ này lớn thật đấy, như muốn bóp nát cổ tay mình vậy. Buông tôi ra, buông tôi ra. Cuộc tranh chấp của hai người nhanh chóng thu hút các đồng chí nam đang tuần tra gần đó, cùng những người nhà khác trong đại viện. Có chuyện gì thế? Chào đồng chí, tôi từng gặp người đàn bà này trên tàu hỏa. Toàn nói lời dối trá, nhận mình là người nhà quân nhân, nói chồng mình là lãnh đạo. Kết quả xuống tàu chẳng có ai đến đón. Nếu là người nhà lãnh đạo thì sao có thể không có ai đón chứ? Hôm nay vừa hay bị tôi bắt gặp mà vẫn cứng đầu không nhận, không chịu hối cải, vừa dứt lời, những người xem náo nhiệt trong khu gia đình đầy vẻ khinh bỉ. Thời đại này, mọi người đều lấy việc làm người nhà quân nhân làm vinh dự. Tuyệt nhiên không chấp nhận loại đàn bà hư vinh nói dối vì sĩ diện này. Trông thì trẻ trung xinh đẹp là thế, sao lại mở miệng là dối trá vậy chứ? Do lời nói dối bị vạch trần nên thấy xấu hổ, không dám đối chất nữa. Biết thế thì đừng có nói dối. Con trai Lưu Thúy cũng hùa theo. Đồ hồ ly tinh nói dối. Lưu Thúy sợ hãi vội vàng bịt miệng con trai lại. Bên cạnh, ánh mắt mọi người nhìn Lưu Thúy lập tức thay đổi.
Hóa ra hai người cũng một ruột như nhau. Một kẻ lừa đảo, một kẻ vô văn hóa để con cái mở miệng là thô tục. Chắc bà mẹ cũng chẳng phải hạng tốt đẹp gì. Chu Diêu vẫn luôn cúi đầu im lặng. Hai đồng chí nam bên cạnh lại cảm thấy khó xử. Người trong khu gia đình không rõ tình hình, nhưng họ thì biết rất rõ. Hai đồng chí nam nhìn nhau, thì thầm nói với nhau điều gì đó. Một người chạy đi. Đồng chí, cô là người nhà của chỉ huy tưởng phải không? Chu Diêu chậm rãi ngẩng đầu, ấm ức sụt xịt mũi. Nhỏ giọng, tôi là... Anh ấy không phải. Giọng nhỏ thế kia, rõ ràng là chột dạ rồi. Đồng chí, các anh phải kiểm tra cho thật kỹ vào. 2 hôm trước chúng tôi gặp nhau trên tàu. Cô ta tông con trai tôi ngã lăn ra đất, rồi lôi danh tiếng của chồng ra để đe dọa mẹ con tôi. Không chịu trách nhiệm. Lưu Thúy vừa chỉ vào chân con trai mình, tay kia vẫn nắm chặt lấy cổ tay Chu Diêu mà kéo mạnh. Đến đây mọi người nhìn xem. Sưng thành thế này rồi, trời đất ơi nghiêm trọng quá. Lưu Thúy thầm vỗ tay khen ngợi trong lòng. Vết thương của con trai là do hôm qua vô tình va phải, để qua một đêm. Hôm nay mới có hiệu quả đáng sợ thế này. Ước chừng 1 ngày nữa thôi là sẽ tan gần hết. Chu Diêu thấy vậy, cảm thấy hơi chóng mặt. Vết thương trên chân đứa trẻ này không phải do tôi đụng. Hôm đó hai người chỉ chạm nhẹ một cái. Đứa bé chỉ loạng choạng mấy bước còn chẳng ngã. Làm sao có thể bầm dập ra nông nỗi này? Mình đụng phải tấm sắt thật rồi. Cái miệng đổi trắng thay đen của người đàn bà này quá lợi hại. Nếu chuyện này bị gán tội thật, sau này địa vị của mình trong khu gia đình sẽ không xong rồi. Tôi thấy người nói dối chính là chị mới đúng. Con chị nghịch ngợm trên tàu chị không quản, va vào tôi rồi còn muốn đổ xi dâu lên người tôi. Chu Diêu từng chữ một dẫn dắt. Hiện giờ tôi còn đang mang thai. Con chị hôm đó lao thẳng vào bụng tôi. Về nhà tôi đã bị ra xi dâu. Tôi còn chưa tìm chị tính sổ, chị lại còn có lý lẽ sao? Chu Diêu nói xong, bàn tay nhỏ nhắn khẽ xoa bụng. Lưu Thúy không ngờ người ít nói như cô lại đột nhiên phản bác. Ánh mắt mọi người nhìn Lưu Thúy lại thay đổi. Dù sao người ta cũng đang mang bầu. Trẻ con thì nghịch ngợm, lỡ va chúng có chuyện gì thì các người tính sao? Có người lên tiếng bênh vực Chu Diêu. Lưu Thúy nghiến răng. Đúng là một lũ gió chiều nào che chiều này. Lý Tử Thông bị oan nên không chịu nổi. Đồ hồ ly tinh. Bà nói láo, hôm đó cháu chẳng đụng vào bà, cũng chẳng hề chạm vào người bà. Người phụ nữ mang thai đi tìm người chồng sắp ly hôn, không ngờ lại được người trong khu gia đình vây quanh. Nếu cháu không đụng vào tôi, vậy vết thương trên chân cháu từ đâu mà có? Là do tôi đụng vào cháu sao? Lý Tử Thông dù sao cũng còn nhỏ, bị dẫn dắt mà không hề hay biết. Lưu Thúy muốn bịt miệng nó nhưng không kịp nữa. Là do cháu vô tình va vào cầu thang, nhưng cháu không đụng vào bà vu oan. Lời còn lại đã bị Lưu Thúy đang tức giận bịt chặt lại. Lý Tử Thông cũng nhận ra điều gì đó nên không nói nữa. Mặt Lưu Thúy lúc đỏ lúc trắng. Giờ cô biết là bị oan rồi sao? Lúc cô và con trai cô vừa vu oan cho tôi, sao không hỏi xem tôi thấy có oan hay không? Lưu Thúy cũng không ngờ chuyện lại thành ra thế này. Nói nhiều thế làm gì? Chẳng lẽ cô toàn nói dối? Nói đi, chồng cô là lãnh đạo, chuyện đó có thật không? Là thật mà. Lưu Thúy nhất quyết không tin, nói với đồng chí nam bên cạnh. Các anh phải xác minh cho rõ ràng, nếu không thì ra làm sao? Đồng chí nam vừa rời đi, dẫn theo một người đàn ông khác tới. Tiểu Lưu cũng nhìn thấy anh ta đang bị Lưu Thúy túm tay, sắc mặt lập tức tối sầm lại. Quát đồng chí Lưu, cô bỏ tay ra trước đi. Trong đại viện mà lôi kéo thế này ra thể thống gì? Chuyện này còn chưa điều tra rõ mà, sao có thể để anh ta chạy mất? Không cần điều tra, tôi có thể làm chứng. Đồng chí Chu Diêu là người nhà lãnh đạo. Xung quanh một phen kinh ngạc. Mọi người bắt đầu nhìn kỹ Chu Diêu. Lưu Thúy sững sờ không nói nên lời, đầu óc xoay chuyển cực nhanh, nghĩ ra điều gì đó không đúng. Anh cũng đang nói dối. Nếu cô ta là người nhà lãnh đạo thì sao lúc xuống xe lại không có ai đón? Chắc là lại bị con hồ ly tinh này quyến rũ rồi, nên mới nói giúp cô ta. Cô nói cái kiểu gì thế hả? Chúng tôi sao có thể nói dối được? Người nhà đồng chí bên cạnh cũng hùa vào. Đúng thế. Tiểu Lưu ở đây bao nhiêu lâu rồi? Chúng tôi đều biết cậu ấy là người thế nào, làm sao mà nói dối được? Con trai cô tự đâm vào người ta, bây giờ lại nghi ngờ thân phận người ta. Tìm người tới làm chứng cô lại không tin. Chẳng phải là cố tình làm khó người khác sao? Đúng đấy, đây không phải là cố tình làm khó tôi sao? Phía bên kia, trong giờ nghỉ giải lao trên sân tập, một người đàn ông mặc quân phục xanh chạy về phía Tưởng Triệu đang ở trên bãi cỏ. Chị dâu đang cãi nhau với người ta rồi. Đối phương không tin thân phận của chị ấy, nói cô ấy lừa người.
Con nói chị dâu đâm trúng con bà ta mà không muốn chịu trách nhiệm. Chuyện khi nào? Vừa mới đây thôi. Lúc tôi đi ngang qua đã nhìn thấy. Tôi thấy đứa bé nhà bà ta vẫn còn khỏe mạnh lắm. Chẳng có vấn đề gì cả. Chị dâu còn đang mang thai nữa. Nếu lỡ xảy ra mệnh hệ gì, bà ta có đền nổi không? Cái gì? Cậu vừa nói cái gì? Chị dâu mang thai mà chưa nói với anh à? Người đàn ông ngẩn người. Sao chỉ huy trông có vẻ không vui vậy? Chắc chắn là do chị dâu chịu ấm ức rồi. Phía bên này, Lưu Thúy vẫn đang bám giết không buông. Mọi người đừng để con hồ ly tinh này lừa. Nó toàn nói dối thôi. Lần này chắc chắn là thông đồng với anh đồng chí này rồi. Cô tên là gì? Người nhà làm gì mà cứ một câu hồ ly tinh, hai câu hồ ly tinh thế? Là người nhà mà không biết sự ý tứ lời ăn tiếng nói. Lại còn ở đây lôi lôi kéo kéo. Ai dạy bà như thế? Tiểu Lưu nhìn Chu Diêu. Thấy cô bị mắng như vậy, cậu ấy không nhịn được mà trút giận thay. Anh đồng chí bên cạnh tức đến đỏ mặt tía tai. Trong đại viện mọi người đều cư xử có văn hóa. Dù có ý kiến hay không hài lòng chuyện gì, cũng không có ai vô lý đùng đùng như người đàn bà trước mặt này. Lại còn dám vù khống chúng tôi thông đồng. Bà nói nhăng nói cuội gì đó. Chúng tôi trong sạch, sao có thể thông đồng được? Trước đó còn chẳng quen, bà đừng có ngậm máu phun người. Mọi người thấy rồi chứ? Cái miệng cô ta lợi hại lắm đấy. Đen cũng nói thành trắng được. Chúng tôi chẳng quen biết gì mà bà ta cũng bảo thông đồng được. Đúng lúc này, trong đám đông không biết ai hét lên. Chỉ huy Tưởng đến rồi. Chu Diêu quay đầu lại, thấy Tưởng Triệu hầm hầm mặt mày đang đi tới. Lưu Thúy thấy mặt Tưởng Triệu đen kịt lại, càng thêm khẳng định suy đoán của mình. Chồng nào thấy vợ mà mang bộ mặt muốn ăn tươi nuốt sống thế này ư? Chỉ huy Tưởng, anh mau lại đây xem này. Đứa hồ ly tinh này mạo danh vợ anh đấy. Cứ khăng khăng mình là người nhà lãnh đạo. Không xuống tàu chẳng có ai đón cả. Nếu là người nhà của anh thì sao lại không đi đón chứ, đúng không? Mọi người xem đi, cô ta mạo danh người nhà lãnh đạo đấy. Gặp đúng người rồi mà không dám thừa nhận à? Tiểu Lưu đứng bên cạnh, cùng hai đồng chí nam ăn ý chọn cách im lặng. Tưởng Triệu nhìn chằm chằm vào bụng Chu Diêu vài giây, cố gắng kìm nén cơn giận xuống. Đứa bé trong bụng Chu Diêu rốt cuộc là của ai? Chỉ huy Tưởng, cô gái này rốt cuộc có phải vợ anh không? Anh nhìn Lưu Thúy với ánh mắt đanh thép. Buông tay, Lưu Thúy sửng sốt, đôi mắt trợn ngược, gương mặt không thể tin nổi. Chỉ huy Tưởng, anh đừng để bị lừa đấy. Hôm cô ta đến chẳng có ai đón cả. Hơn nữa lãnh đạo không ở đây. Chu Hy Yến à? Bây giờ cô ta đến khu đông của chúng ta, chắc chắn là kẻ lừa đảo. Tôi nói lại lần nữa. Buông tay, Lưu Thúy run rẩy nới lỏng tay ra. Tiểu Lương, chuyện này tôi không can thiệp, cứ theo quy định của đơn vị. Để đội thanh tra điều tra rõ ràng, cần xử lý thế nào thì xử lý thế đó. Tôi muốn thấy kết quả. Rõ, bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ. Chu Diêu thầm vui trong lòng. Đây coi như là anh đang đòi lại công bằng cho cô. Cô ngẩng đầu nở nụ cười ngọt ngào với anh. Nụ cười khiến tim Tưởng Triệu vô thức đập nhanh. Nhưng khi ánh mắt lướt qua bụng cô, anh lại khôi phục vẻ bình tĩnh. Về nhà. Buông lời xong liền quay đầu rời đi không ngoảnh lại. Chu Diêu mỉm cười với Tiểu Lưu. Làm phiền đồng chí rồi. Rồi nhanh chóng đuổi theo. Lưu Thúy đầy vẻ ngỡ ngàng, chỉ vào bóng lưng Chu Diêu nói. Lãnh đạo không phải đều ở khu Tây sao? Chỉ huy Tưởng là người trí công vô tư. Anh ấy nói mình ở một mình không cần nhà to như thế, nên mới nhường nhà cho những cựu binh có người nhà ở đây. Nhưng hôm cô ta đến cũng đâu có ai đón. Người ta không thể vì đi gấp quá, không kịp báo một tiếng sao? Lưu Thúy vẫn cố chấp. Cho dù tôi hiểu lầm thì đã sao? Tôi cũng chỉ vì sợ có kẻ lừa đảo lẹn vào đây thôi. Cũng là vì lo cho sự an toàn của mọi người. Giờ cô ta không phải kẻ lừa đảo chẳng phải tốt hơn sao? Tiểu Lưu đứng bên cạnh cũng phải cạn lời. Người đàn bà này mồm mép thật lợi hại. Chớp mắt một cái đã tự biến mình thành nạn nhân rồi. Tiểu Lưu chẳng hề quan tâm. Cậu ta nhắc nhở cô ta theo đúng quy định. Tôi khuyên cô đừng có mà đổi trắng thay đen. Chuyện này chỉ huy viên nói phải điều tra đến cùng. Đội thanh tra đại viện chúng tôi không phải dạng vừa đâu. Tự khắc sẽ có người điều tra. Cô tốt nhất nên cầu nguyện là mình không nói dối. Nếu không cô sẽ phải gánh hậu của đấy. Lưu Thúy hoảng loạn vô cùng. Không phải đâu đồng chí trẻ. Tôi cũng chỉ có ý tốt thôi. Sao có thể xử lý như vậy được? Lưu Thúy níu lấy cánh tay của Tiểu Lưu. Các cậu xử lý thế này, sau này ai còn dám làm việc tốt nữa chứ? Lập tức có người trong đám đông nói đỡ cho cô ta. Dù đồng chí này hành động có hơi quá khích, nhưng cũng là vì bộ mặt của đại viện sau này. Không cần phải làm quá lên như thế chứ. Tiểu Lưu gạt phăng cánh tay của Lưu Thúy ra. Cậu ta nhìn mọi người một lượt. Làm quá lên ư? Cô đến bằng chứng còn không có, đã dám bảo người nhà chỉ huy viên là kẻ lừa đảo. Đang yên đang lành bị vu khống thì ai chịu nổi. Tiểu Lưu chỉ vào những kẻ vừa nói đỡ cho Lưu Thúy hỏi.
Là ông, hay là bà, lần này không còn ai dám nói giúp cô ta nữa. Yên tâm đi, đội thanh tra luôn công tư phân minh. Nếu đồng chí này thực sự vì lợi ích chung, đội thanh tra sẽ không làm oan đâu, đợi tiếp nhận điều tra đi. Tiểu Lưu nói xong thì dẫn theo hai đồng chí nam rời đi. Lưu Thúy nghe thấy đội thanh tra thì bùn rùn chân tay, nghĩ đến việc chồng mình cũng sẽ biết chuyện này. Cô ta muốn đằng xuất luôn cho xong, chẳng dám về nhà nữa. Ở một diễn biến khác, Chu Diêu đi theo Tưởng Triệu về chỗ ở. Tưởng Triệu đi thẳng vào vấn đề hỏi luôn, đứa bé trong bụng cô là của ai? Chu Diêu ngẩn người. Của anh. Tưởng Triệu nhìn chằm chằm vào mặt cô. Trông cô không giống như đang nói dối. Hai người vốn dĩ chẳng có tình cảm gì. Đêm tân hôn cũng chỉ là sự cố. Đang tính ly hôn thì lại lòi ra đứa trẻ. Chẳng phải càng rắc rối hơn sao? Sao có thể chứ? Rõ ràng chỉ có một lần. Một lần mà đã dính bầu rồi sao? Thấy bộ dạng lưỡng lự của anh, Chu Diêu vốn tính hiền lành cũng thấy bực mình. Cái kiểu người gì vậy trời? Ngủ xong định không nhận à? Người vợ dắt con đi tìm chồng để theo quân. Nhưng vừa gặp, anh ấy đã hỏi tôi đứa trẻ là của ai. Chỉ vì sau khi cưới anh ấy mới biết lòng tôi đã có người khác. Càng không ngờ tôi đã mang thai. Tiếp nối tập trước. Thật sự là của tôi. Chu Diêu cầm tờ giấy xét nghiệm, ném thẳng vào người anh ấy. Tưởng Triệu cầm lấy mà xem, mở to mắt ra nhìn cho kỹ. Tự đối chiếu ngày tháng mà tính xem có phải của anh không. Nếu vẫn không tin thì chúng ta ly hôn. Dù lòng có chút khó chịu, nhưng lời của Tưởng Triệu thật sự quá xúc phạm người khác. Chúng ta ly hôn đi. Tôi sẽ bỏ đứa trẻ này. Không cần phải lo là của anh hay của ai khác nữa. Nghĩ đến cảnh sau khi ly hôn cuộc sống sẽ gian nan, có lẽ đến bánh bao trắng cũng chẳng có mà ăn. Chu Diêu bỗng thấy sống mũi cay cay, đôi mắt đã đong đầy những giọt lệ. Tưởng Triệu nhận ra mình đã hiểu lầm gì đó, liền nắm chặt tay cô. Tôi không phải. Tôi không có ý đó. Tưởng Triệu giải thích. Tôi chỉ là quá bất ngờ, có chút không dám tin thôi. Không phải tôi nghi ngờ đứa bé không phải của tôi. Vậy giờ anh định thế nào? Tưởng Triệu dùng giọng điệu cố ý bất cần, mắt thỉnh thoảng quan sát biểu cảm của Chu Diêu. Còn người bạn thanh mai trúc mã ở quê thì tính sao? Còn tính thế nào được nữa? Tôi đã gả cho anh, lại còn mang thai rồi. Đương nhiên là muốn cùng anh sống cho tốt. Trong lòng Tưởng Triệu dâng lên sự vui mừng. Chu Diêu, có lẽ vì mang thai nên không còn cách nào, mới bất đắc dĩ đến đây tìm mình để chung sống. Nghĩ đến đây, lòng anh lại thấy hơi buồn. Chuyện này là... Em nghĩ kỹ chưa? Hôm nay tôi đã nói với lãnh đạo của các anh rồi, nói sau này sẽ ở đây sống cho tốt với anh. Bác ấy nói không có sự cho phép thì anh đừng hòng ly hôn với tôi. Tưởng Triệu nhìn cô với ánh mắt phức tạp. Bản thân cô cũng thấy làm vậy thật quá dày mặt. Nhưng đứa bé trong bụng đúng là của Tưởng Triệu. Anh ấy phải chịu trách nhiệm. Tôi chỉ hỏi một câu thôi. Tưởng Triệu ngập ngừng nói, nếu không có đứa bé trong bụng, liệu em có đến đây không? Chu Diêu ngẩn người, đầu óc quay cuồng hồi lâu. Trong nhất thời cô không thể trả lời ngay được. Trong lòng Tưởng Triệu dâng lên một luồng giận dữ. Anh nhanh chóng kìm nén lại rồi đổi chủ đề. Nói đi. Vừa rồi là chuyện gì? Chu Diêu thành thật kể lại ngọn ngành toàn bộ sự việc ngày hôm nay. Chuyện này em không cần bận tâm nữa, đội thanh tra sẽ xử lý. Tưởng Triệu liếc nhìn bụng cô. Em có thấy chỗ nào không khỏe không? Mặc dù Chu Diêu không phải thật lòng đến tìm mình, nhưng với tư cách là một người đàn ông, anh có trách nhiệm không thể chối từ trong chuyện này. Những gì cần làm anh sẽ làm tốt. Chu Diêu thấy sắc mặt anh không tốt lắm, tâm trạng cô cũng trùng xuống theo. Không có, vậy tôi đi trước, anh nghỉ ngơi cho tốt. Chu Diêu cũng không muốn làm lỡ thời gian làm việc của anh. Cô khẽ gật đầu. Trưa nay em muốn ăn gì, anh mang về cho. Em ăn gì cũng được, anh mang gì em ăn nấy. 2 ngày này em cứ nghỉ ngơi cho tốt đi. Đợi khi em đỡ mệt hơn, anh sẽ đưa em đi loanh quanh rồi mua ít đồ dùng sinh hoạt. Được. Sau khi Tưởng Triệu đi khỏi, căn sân rộng lớn lại khôi phục vẻ yên tĩnh. Cô chống cằm suy nghĩ một hồi về biểu cảm của Tưởng Triệu. Chẳng lẽ anh ấy không thích trẻ con, hoặc là không thích mình? Nếu không thì tại sao sau khi biết mình mang thai và muốn ở lại, sắc mặt anh lại nghiêm nghị như vậy chứ? Chu Diêu dứt khoát không nghĩ nữa. Mình tin lừa gần rơm lâu ngày cũng bén. 2 người sống chung lâu ngày, mình cố gắng thêm chút nữa, Tưởng Triệu rồi sẽ thích mình thôi. Việc đầu tiên Tưởng Triệu làm khi quay lại đơn vị là chạy thẳng đến văn phòng lãnh đạo. Tôi không ly hôn nữa. Uông Trấn cũng không giận. Ông bưng tách trà thong thả liếc nhìn anh một cái. Ta nhất định phải trị cái thói xấu này của cậu. Muộn rồi. Đơn ly hôn ta đã phê duyệt rồi. Có lẽ giờ này nó đã nằm trên bàn của cấp trên rồi. Tưởng Triệu không thể tin nổi. Anh sốt ruột không chịu được, bước vài bước đi thẳng vào trong văn phòng. Thanh thạo bấm một dãy số, thật không biết phép tắc.
Nhưng ông cũng không ngăn cản. Hello xin chào. Tôi là người của quân khu Lợi Kiếm, chỉ huy viên phân khu 918 tại Vinh Thành. Làm ơn giúp tôi thu hồi đơn xin ly hôn. Cái gì? Không thấy á? Được rồi, tôi biết rồi. Tưởng Triệu cúp điện thoại. Anh nhìn Uông Trấn đang thong thả uống trà bên cạnh mà cạn lời. Sao thủ trưởng lại đi lừa người ta thế? Uông Trấn đặt mạnh chén trà xuống bàn, liếc anh một cái. Tôi thì làm sao? Chẳng phải tôi đã bảo cậu phải suy nghĩ cho kỹ rồi à? Cậu cứ như con lừa bướng bỉnh, nhất quyết không nghe. Giờ thì biết cuống lên rồi đấy. Tưởng Triệu tự biết chuyện này mình thiếu cân nhắc, nên ngoan ngoãn nghe mắng, không cãi lại nửa lời. Sắp xếp thời gian đưa vợ cậu đến gặp thủ trưởng đi. Ông ấy cứ nhắc về chuyện của cậu suốt đấy. Để vài ngày nữa đi ạ. Cô ấy đường xá xa xôi mệt mỏi, để nghỉ ngơi vài ngày đã. Mới đó mà đã biết sốt. Vợ rồi à? Xem ra đúng là không định ly hôn. Buổi trưa, khi Tưởng Triệu trở về, nhà cửa đã hoàn toàn mới mẻ. Anh đặt hộp cơm lên bàn. Anh về rồi à? Chu Diêu từ trong phòng bước ra. Mấy việc này cứ để anh làm là được. Giờ thân thể em không tiện. Muốn làm gì cứ bảo anh, em cứ nghỉ ngơi cho tốt là được. Yên tâm đi, em chú ý mà. Mấy việc này không mệt đâu. Anh ngồi xuống ghế, mở hộp cơm ra. Anh không ăn à? Anh ăn rồi mới về. Em ăn đi. Người đàn bà đó tên là Lưu Thúy. Đội thanh tra đang điều tra chuyện của hai người. Chắc vài ngày nữa là có kết quả thôi. Em không cần lo lắng, bà ta nhất định phải trả giá. Còn nữa, thủ trưởng nói muốn gặp em, nhưng anh đã bảo với họ để em nghỉ ngơi vài ngày rồi mới đi. Chu Diêu hỏi thủ trưởng đó là ai. Tưởng Triệu giải thích đơn giản cho cô hiểu. Nói như vậy có sao không anh? Không sao đâu, nhà thủ trưởng sẽ không nghĩ nhiều đâu. Ngày mai chúng ta còn có việc đấy. Việc gì à? Tưởng Triệu liếc nhìn bụng cô, thản nhiên nói, khám thai. Chu Diêu ngoan ngoãn gật đầu. Lần kiểm tra trước cũng từ 2 tuần trước rồi. Đường xá xa xôi mệt mỏi như vậy, đúng là nên đi kiểm tra rồi. Tưởng Triệu nhìn, hộp cơm đã được ăn sạch sẽ. Anh nhớ mày, không ngờ Chu Diêu trông nhỏ bé thế kia. Ngờ đâu lại ăn được nhiều thế, nhưng mà cũng đúng thôi. Trong bụng Chu Diêu vẫn còn một đứa nữa mà. Ăn nhiều cũng là chuyện thường tình. Em ăn no chưa? Có muốn anh mua thêm ít trái cây không? Chu Diêu lắc đầu nguẩy nguậy, bỗng nhiên có tiếng gõ cửa. Ai vậy? Chỉ huy Tưởng. Là tôi, Lý Liên Quân ở ngay sát vách đây. Tiểu đội trưởng Lý. Tưởng Triệu ngẫm nghĩ một hồi. Anh chẳng hề quen biết tiểu đội trưởng Lý nào cả. Người đến không phải ai khác chính là chồng của Lưu Thúy. Anh ta biết vợ mình ở trong thôn hay cậy vào danh phận của chồng, mà thường xuyên đi gây hấn với người khác. Riêng Tư thỉnh thoảng anh cũng có nhắc nhở vài câu, nhưng dù sao đó cũng là chuyện của cánh đàn bà. Hơn nữa Lưu Thúy quán xuyến việc nhà đâu ra đấy, nên anh cũng mắt nhắm mắt mở cho qua. Chẳng ngờ cái đồ không có não này lại mang cái thói đó vào tận khu tập thể này. Hôm qua đã định nhắc nhở Lưu Thúy vài câu, nhưng vì lâu ngày không gặp, hai người vừa tắt đèn đã lao vào nhau trên giường. Còn chưa kịp nói gì thì hôm nay đã gây ra họa lớn thế này. Lúc Tưởng Triệu ra mở cửa, thấy Lý Liên Quân đang cười xòa lấy lòng. Phía sau là Lưu Thúy đang cúi đầu im lặng. Chỉ huy Tưởng, tôi là Lý Liên Quân, tiểu đội trưởng trung đội 7. Đây là vợ tôi, Lưu Thúy. Chuyện hôm nay tôi có nghe qua rồi, thực sự xin lỗi anh. Tôi đặc biệt dẫn vợ qua đây để xin lỗi anh và đồng chí Chu. Mong anh đại nhân đại lượng, đừng chấp nhặt cô ấy. Tưởng Triệu liếc nhìn hai người họ, đặc biệt là Lưu Thúy đang cúi gằm mặt. Tôi không phải người trong cuộc, không cần phải xin lỗi tôi. Tưởng Triệu nói xong, bèn quay người đi vào trong sân. Lý Liên Quân hiểu ý của anh, liền đi theo Tưởng Triệu vào sân. Chu Diêu vẫn ngồi im trên ghế không nhúc nhích, nhìn bọn họ. Tiểu đội trưởng Lý, người làm sai không phải anh, người cần xin lỗi cũng chẳng phải anh. Giọng Chu Diêu bình thản. Lý Liên Quân đẩy nhẹ Lưu Thúy bên cạnh một cái. Lưu Thúy miễn cưỡng thốt ra một câu, đồng chí Chu, là tôi đã hiểu lầm cô, tôi xin lỗi cô. Đồng chí Lưu, tôi không chấp nhận lời xin lỗi này, mời về cho. Tưởng Triệu đứng bên cạnh bỗng ngẩn người, không ngờ mèo nhỏ cũng có cá tính đấy chứ. Sắc mặt Lưu Thúy cứng đờ lại trong chốc lát, ngay lập tức tỏ vẻ khó chịu. Cô có ý gì hả? Đây là cố tình làm khó chúng tôi đúng không? Người đàn bà này vu khống người khác trong quân ngũ, khiến người chồng bị lãnh đạo kỷ luật, và đích thân đưa vợ đến tận cửa xin lỗi. Không ngờ Chu Diêu lại chẳng hề chấp nhận. Tiết tập trước, Lý Liên Quân ở bên cạnh vội kéo vợ ra sau lưng. Tôi cũng chẳng muốn mối mặt thế này đâu, nhưng bên đội thanh tra đã có kết quả rồi. Lưu Thúy không chỉ vu khống Chu Diêu, mà còn mắng người ta là hồ ly tinh trước mặt mọi người. Lúc đó có rất nhiều người chứng kiến. Nếu phía bên kia cứ khăng khăng xử lý theo quy trình của đội thanh tra, thì không chỉ bị trừ 3 tháng lương của tôi, mà Lưu Thúy còn phải làm bàn kiểm điểm. Tôi đã nỗ lực trong quân ngũ bấy lâu nay, sắp tới đợt đề bạt lần 2 rồi. Cha ơi, thật xin lỗi đồng chí Chu. Tiểu Thúy tính tình vốn dĩ là vậy, tính khí bộc trực,
Cái miệng hơi nhanh nhảu. Thật ra cô ấy không có tâm địa xấu gì đâu. Cô xem cô ấy đã biết sai mà sửa rồi. Liệu có thể cho cô ấy một cơ hội không? Lý Liên Quân hạ mình năn nỉ. Chu Diêu không hề muốn bỏ qua cho Lưu Thúy dễ dàng như vậy. Tôi và loại người như Lưu Thúy, sau chuyện này chắc chắn là kết đoán rồi. Chỉ bằng mượn cơ hội này để dằn mặt cô ta một phen. Mời về cho lớp trưởng Lý. Tưởng Triệu kéo Chu Diêu ra sau lưng. Chuyện này tôi đã nói từ trước rồi. Cứ theo quy định mà làm. Với thân phận của hai chúng ta, ai đứng ra can thiệp cũng không tiện. Cứ để đội thanh tra xử lý đi. Mặt Lý Liên Quân hết trắng rồi lại đỏ. Không thốt ra được lời nào. Lý Liên Quân thở dài xin lỗi đã làm phiền, rồi đưa một Lưu Thúy đầy hậm hực đi về. Tôi sẽ không thiên vị bất kỳ ai. Lần này nếu người làm sai là em, tôi vẫn sẽ để đội thanh tra xử lý công bằng. Làm sai thì phải sửa, chẳng có gì phải sợ cả. Chỉ sợ cái loại ngoan cố không biết hối lỗi thôi. Nhưng một khi chúng ta đã không sai, thì chúng ta có quyền làm rõ sự thật, để lấy lại sự trong sạch cho mình. Không phải cứ đến tận cửa xin lỗi là có thể xem như chưa có chuyện gì đâu. Nếu ai cũng làm như vậy, người trong đại viện sẽ nhìn anh thế nào? Dù sao đi nữa, cũng cảm ơn anh. Cảm ơn thì không cần đâu. Cô cứ nghỉ ngơi cho tốt đi, tôi về trước đây. Anh về đâu? Không ở lại đây sao? Trước khi cô đến tôi không thường xuyên về đây. Nhà chỉ có một chiếc chăn thôi. Nói xong, mắt anh vô tình liếc nhìn Chu Diêu. Chu Diêu hơi không hiểu ý của anh. Một chiếc chăn thì một chiếc chăn. Chẳng lẽ hai người chúng ta còn phải đắp hai cái à? Thời tiết này tuy lạnh, nhưng chưa đến mức phải đắp hai chiếc chăn. Thấy cô không hiểu ý, Tưởng Triệu nói thẳng, ý tôi là chỉ có một cái chăn, thì hai ta phải ngủ chung đấy. Chu Diêu phản ứng lại được ý của anh, cắn môi lườm anh một cái. Tôi vẫn còn đang mang thai mà. Trời đất chứng giám, tôi thật sự không có ý đó. Lần kết hôn đó là vì tôi nghĩ Chu Diêu đã đồng ý gả cho mình, chắc chắn là thích mình rồi, nên đêm đó mới mất kiểm soát. Nhưng giờ đã biết rõ, Chu Diêu vì đứa trẻ mới ở bên tôi, trong lòng không chừng vẫn còn vương vấn anh thanh mai trúc mã ở quê. Tôi không có tâm tư đó đâu. Đồ đạc của tôi vẫn ở ký túc xá, hôm nay định về đó trước, mai tiện đường sẽ mang đồ về đây luôn. Được rồi, vậy tôi đi đây. Cô nghỉ ngơi sớm đi, mai tôi đến đón cô đi bệnh viện. Lý Liên Quân vừa mới về đến nhà, tức giận ném mạnh chiếc mũ xuống. Lưu Thúy tự biết mình làm sai, nên im hơi lặng tiếng. Cậu con trai Lý Tử Thông ở bên cạnh, thấy sắc mặt của cha, sợ đến mức ông chặt lấy đùi Lưu Thúy. Anh về chưa ăn gì? Muốn ăn gì không? Để em đi nấu. Lưu Thúy vốn hống hách, ngoại trừ việc có chút sợ chồng ra, chẳng sợ một ai, lúc này lại khép nép hỏi anh muốn ăn gì. Thực chất là sợ Lý Liên Quân nổi giận. Tôi còn tâm trạng nào mà ăn? Lý Liên Quân đập bàn, giọng điệu nghiêm khắc. Cô có biết nếu đồng chí Chu không bỏ qua, đội thanh tra sẽ xử lý cô thế nào không? Bảo cô đi xin lỗi thì cô trăm phương ngàn kế không cam lòng. Bây giờ hay rồi, người ta không chịu bỏ qua. Đến lúc đó cô cứ đợi mà đứng trước khu tập thể, đọc bản kiểm điểm trước mặt các đồng chí đi. Lưu Thúy ôm con trai vào lòng, nhỏ tiếng lẩm bẩm, đọc kiểm điểm thì cũng là tôi đi. Anh nổi giận đùng đùng làm gì chứ? Không phải chỉ là đọc kiểm điểm thôi sao? Hồi nhỏ không biết đã đọc bao nhiêu lần rồi. Lý Liên Quân nghe cô ta nói vẻ bất cần như vậy, sắc mặt tối sầm lại. Chưa bao giờ nghĩ tới da mặt vợ mình lại dày đến mức này. Đọc kiểm điểm trước mặt bao người mà vẫn thấy chẳng sao. Nhưng nghĩ kỹ lại cô ta dường như vẫn luôn như thế. Trước đây hai người không thường xuyên gặp mặt, tôi còn có thể hiểu là tính tình thẳng thắn. Chỉ là bây giờ Lý Liên Quân, anh nghiến răng nghiến lợi nhắc nhở Lưu Thúy, cô đọc kiểm điểm là một chuyện, còn bị phạt 3 tháng lương của tôi nữa, ảnh hưởng đến con đường sự nghiệp của tôi. Nhưng thứ này cũng không sao à? 3 tháng lương? Lưu Thúy trợn tròn mắt. Đọc kiểm điểm xong còn bị trừ lương sao? Tiền của Lý Liên Quân đều giao cho tôi, tháng trước gửi về quê một phần, lại còn mua vé xe. Đến sáng hôm nay, vừa tiêu hết những đồng cuối cùng trên người để mua đồ dùng sinh hoạt. Vốn dĩ còn trông chờ Lý Liên Quân sắp phát lương, lại có thể tha hồ mua sắm. Kết quả giờ lại bảo tôi bị trừ lương, mà còn những 3 tháng. Nói gì tôi cũng không chấp nhận được. Lý Liên Quân thấy cô ta cuối cùng cũng hốt hoảng, trong lòng thấy dễ chịu hơn. Đây là do cô tự làm tự chịu. Vậy thì anh đi mà xin lãnh đạo của anh ấy. 3 tháng tiền lương đấy. 3 tháng này tôi còn phải nuôi con, trong tay không có tiền thì sống sao nổi. Tôi không có mặt dày như cô, còn chưa thấy đủ mất mặt hay sao? Lại còn muốn đến trước mặt lãnh đạo để cả đội đều biết à? Lưu Thúy càng không cam lòng. Vẫn thấy mình chẳng làm gì sai, trong lòng thầm chửi rủa tổ tông 18 đời nhà Chu Diêu. Cũng vì thế mà ghi hận Chu Diêu, đều là tại cô ta, nên mình mới bị mất 3 tháng lương. Vừa đi vừa nói, Tưởng Triệu và Chu Diêu cùng nhau đi bộ đến bệnh viện quân y. Vốn dĩ anh muốn mượn chiếc xe đạp để chờ em,
nhưng nghĩ em mới đến đây không lâu, nên muốn đưa em đi dạo để làm quen với môi trường xung quanh. Tưởng Triệu nói không sao. Vận động buổi sáng rất tốt cho sức khỏe. Đến bệnh viện rồi, em ngồi đây đợi một lát nhé. Anh vào trong hỏi thủ tục khám thai. Xong việc anh sẽ gọi em. Cứ ngồi nghỉ đi. Anh quay lại ngay. Em có phải trẻ con đâu. Anh mau đi đi. Em chờ anh. Tưởng Triệu lại nhìn cô một cái, sau đó mới rời đi. Trong lòng Chu Diêu cảm thấy ngọt ngào. Không ngờ Tưởng Triệu nhìn vẻ ngoài lạnh lùng, nhưng bên trong lại chu đáo như vậy. Cô ngồi chờ có chút buồn chán. Ánh mắt lướt qua, thấy mấy dòng chữ lớn bên cạnh: tạm biệt mù chữ, xây dựng nông thôn mới, phải chăm chỉ học tập văn hóa, mỗi ngày đều tiến bộ. Thì ra đây là lớp xóa mù chữ. Cô đứng dậy đi tới. Một cô gái bên cạnh mỉm cười bắt chuyện với cô. Chào chị thích đọc sách viết chữ không? Có thể tham gia lớp xóa mù chữ của chúng em. Bây giờ ai cũng cần phải có kiến thức. Chị có muốn đăng ký tham gia không? Chu Diêu hơi khựng lại. Có tốn nhiều tiền không? Cô gái ngạc nhiên nhìn cô một lượt từ trên xuống dưới. Lớp xóa mù ở khu gia đình là miễn phí, không cần phải đóng tiền đâu. Chị không biết sao? Tôi mới đến nên không rõ lắm. Chào chị, tôi tên là Chu Gia Di. Để tôi nói kỹ cho chị nghe. Xóa mù chữ không tốn tiền đâu, miễn phí hoàn toàn luôn. Nhưng dụng cụ sổ sách thì phải tự chuẩn bị. Nếu không có thì cũng có thể mượn. Cô gái đưa cho cô ấy một tờ đơn. Chị viết tên và thông tin cơ bản vào đây. Đến lúc khai giảng thì tới lớp học thôi. Giờ chẳng còn mấy ai mù chữ nữa. Chúng ta là người nhà quân nhân càng không thể tụt hậu. Cầu xin chị đó. Chị xinh đẹp thế này, tâm hồn chắc chắn cũng lương thiện. Hôm nay tôi chưa hoàn thành được chỉ tiêu nào. Chị giúp tôi một tay nhé. Chu Gia Di chớp chớp đôi mắt to nhìn cô ấy đầy đáng thương. Ngay lúc Chu Diêu đang mùi lòng do dự, giọng một người nam từ phía sau: hai người đang làm gì vậy? Chu Gia Di bĩu môi, trong lòng thầm lo lắng. Thôi xong, Tưởng Triệu quay lại rồi. Chu Gia Di nhìn gương mặt lạnh lùng của người đàn ông, hoàn toàn không dám nói thêm câu nào. Đồng chí này khuyên em tham gia lớp xóa mù chữ, nói là có thể học hỏi thêm kiến thức. Cái này là phải lên lớp học. Hiện giờ thân thể em không tiện, hay là thôi không tham gia nữa? Chu Diêu lắc đầu. Em ở nhà rảnh rỗi. Không sao, biết đâu sau này em lại muốn đi. Cái này em cứ nhận trước, sau này có cơ hội thì tính sau. Chu Gia Di vội vàng gật đầu. Chu Gia Di nhìn theo bóng lưng hai người, không kìm được lẩm bẩm, đúng là đẹp trai thật, chỉ là quá lạnh lùng. Chẳng biết vợ anh ta chịu đựng kiểu gì nữa. Người chồng đưa vợ đến bệnh viện khám thai, không ngờ lại đụng mặt đối tượng xem mắt từng bị mình từ chối. Tiết tập trước, ở bệnh viện Tưởng Triệu lo xếp hàng. Chu Diêu thì ngoan ngoãn đứng chờ. Bệnh nhân số 5, Chu Diêu. Cô y tá nhỏ gọi vọng ra. Hai người cùng đi vào. Bác sĩ cầm kết quả dặn dò, thai nhi phát triển bình thường, nhưng sản phụ hơi bị suy dinh dưỡng, nên ăn nhiều thực phẩm bổ máu hơn. Cơ thể cô ấy hơi yếu, giai đoạn sau em bé lớn rất nhanh. Nếu sức khỏe thai phụ không theo kịp sẽ rất vất vả. Lúc chuẩn bị rời đi, bác sĩ liếc nhìn Tưởng Triệu cao lớn lực lưỡng. Này, chuyện đó, bây giờ thai còn nhỏ, hai người còn trẻ nên chú ý một chút, cố gắng kiềm chế lại. Chu Diêu hiểu ngay lập tức. Cô vội vàng gật đầu. Tưởng Triệu vốn thẳng tính, đầu óc anh vẫn còn đang mơ màng, còn lỡ miệng hỏi một câu kiềm chế cái gì. Mặt Chu Diêu đỏ bừng như tôm luộc. Cô kéo tay anh bảo anh đừng nói nữa, có vấn đề gì thì phải hỏi cho rõ, phải tuân theo chỉ dẫn của bác sĩ. Bác sĩ thấy vậy nói thẳng là giai đoạn đầu không được chung phòng. Cảm ơn bác sĩ. Sắc mặt Tưởng Triệu thay đổi liên tục vài giây, rồi anh cúi đầu dắt tay Chu Diêu rời đi. Vừa mới bước ra cửa thì đụng mặt một cô gái. Cô gái nhìn thấy Tưởng Triệu đang đi phía trước. Đồng chí Tưởng, sao anh lại ở đây? Anh thấy không khỏe ở đâu à? Từ Thục Nam hỏi xong mới thấy có gì đó sai sai. Đây là khoa phụ sản mà. Tưởng Triệu một người đàn ông đến khoa phụ sản làm gì? Đưa vợ đi khám thai. Tưởng Triệu vừa dứt lời, Từ Thục Nam lúc này mới nhìn thấy sau thân hình cao lớn của anh còn có một người phụ nữ đi theo sau. Cô ấy có ngũ quan tinh xảo, dáng người mảnh mai. Khi nhìn cô ấy, ánh mắt hiện lên vẻ dịu dàng, một bàn tay còn được bàn tay lớn của người đàn ông nắm chặt, trông có vẻ rất ngoan ngoãn. Từ Thục Nam sắc mặt tái nhợt trong thoáng chốc. Đây là vợ anh sao? Chu Diêu mỉm cười nhẹ với cô ấy. Chào cô, tôi là Chu Diêu. Chào chị, tôi là Từ Thục Nam, là bạn của Tưởng Triệu. Cô ấy ngập ngừng hồi lâu, chỉ có thể thốt ra hai chữ bạn bè. Tưởng Triệu không muốn để Chu Diêu và Từ Thục Nam nói chuyện quá nhiều. Dù sao giữa vợ và đối tượng xem mắt cũ, có gì hay mà nói chuyện chứ. Đồng chí Từ, cô cứ bận đi, chúng tôi đi trước đây. Trong khoảnh khắc lướt qua nhau, cô Thục Nam nghe thấy Tưởng Triệu đang hỏi Chu Diêu, em muốn ăn gì?
Hôm nay không ăn ở nhà ăn nữa, lát nữa đưa em đến tiệm cơm nhà nước ăn nhé. Giọng người đàn ông tuy lạnh nhạt, nhưng mang theo chút cưng chiều khó nhận ra. Từ Thục Nam sắp phát điên đến nơi rồi. Cô ta thích Tưởng Triệu. Tưởng Triệu lại không thích cô ta, nhưng cô ta cũng không nản lòng, cứ mải miết theo đuổi Tưởng Triệu. Sau đó biết tin Tưởng Triệu đã kết hôn, sống vất vưởng suốt cả một tuần trời, còn bị một trận ốm nặng. Khó khăn lắm mới từ bỏ ý định. Lại nghe nói Tưởng Triệu vừa ở quê lên đã muốn ly hôn. Ngọn lửa nhỏ trong lòng lại được thắp sáng. Lần trước khi đi tìm Tưởng Triệu, tôi còn nghe ngóng xem chuyện anh ấy ly hôn có thật không. Kết quả là giờ anh ấy đã có con luôn rồi. Vợ cũng đã đến đây. Cu Thúc Nan không tài nào nuốt trôi cơn giận này. Tiểu Cu, sao cô lại đến đây? Chị y tá trong văn phòng cầm một tờ giấy, nhìn Cu Thúc Nan từ phía sau. Cặp đôi vừa nói chuyện với cô ở cửa ấy. Cô gái đó đi rồi, để quên đầu mà cũng không biết nữa. Cu Thúc Nan còn tưởng là chuyện gì, liếc nhìn theo bản năng. Kết quả đây là cái gì? Khi mắt nhìn thấy dòng chữ xóa mù chữ trên tờ đơn đăng ký, cô ta liền gọi chị Lưu. Cặp đôi vừa rồi là bạn của em, đưa nó cho em đi, để em mang đến cho họ. Cô ta cầm tờ đơn đăng ký, giờ bước nhanh về phía cổng lớn, khóe miệng không nhịn được mà nhếch lên. Không ngờ tới, vợ của Tưởng Triệu lại là một kẻ mù chữ không biết lấy một chữ bẻ đôi. Chẳng qua chỉ là một kẻ dựa vào chút nhan sắc, trêu cao bám lấy Tưởng Triệu, hạng thôn nữ quê mùa mà thôi. Chưa chắc Tưởng Triệu đã thích cô ta. Biết đâu chỉ vì đối phương đã mang thai. Chẳng qua là bất đắc dĩ mới phải làm vậy. Ngay lúc vừa đi đến cổng lớn, hai người đang bàn bạc xem nên ăn gì, đột nhiên nghe thấy phía sau có tiếng gọi Tưởng Triệu. Đồ của anh để quên này. Khúc Thư Nam tiến về phía hai người. Chu Diêu sực nhớ ra Tưởng Triệu đang cầm phiếu khám thai. Ôi, đơn đăng ký của tôi. Chu Diêu mỉm cười nhận lấy. Cảm ơn cô, bác sĩ Khúc. Chắc là lúc này tôi vô ý để quên ở bên trong. Ai ngờ lúc rút tờ đơn lại không rút được. Chu Diêu không hiểu chuyện gì, bèn nhìn Khúc Thư Nam. Không ngờ đồng chí Chu lại ham học đến thế, lại còn muốn tham gia lớp xóa mù chữ nữa. Khúc Thư Nam cố ý nhấn mạnh 3 chữ cuối cùng. Tôi vừa hay là giáo viên của lớp đó vào 2 ngày cuối tuần, chịu trách nhiệm dạy tiếng Anh cho học viên. Đồng chí Chu này, nếu có gì không hiểu thì nhất định phải hỏi tôi đấy. Khúc Thư Nam vừa nói, vừa vờ như vô tình liếc nhìn Tưởng Triệu đang đứng bên cạnh. Trong lòng không khỏi đắc ý. Chu Diêu chỉ là một kẻ mù chữ, còn mình là sinh viên đại học, bây giờ còn là giáo viên của cô ta. Để xem ai mới có thể diện. Quả nhiên giác quan thứ 6 của phụ nữ luôn chuẩn xác. Ngay lập tức Chu Diêu đã hiểu rõ, sự thù địch của người phụ nữ này dành cho mình đều là vì người đàn ông đứng phía sau. Cô dùng lực kéo mạnh, giật tờ đơn đăng ký về lại. Có đi hay không còn chưa chắc đâu. Tưởng Triệu nói tôi đang mang thai nên không tiện, bảo tôi phải suy nghĩ cho kỹ đã. Đúng không anh? Bác sĩ Khúc, vợ tôi hiện giờ tháng thai chưa lớn, thì có thể tham gia lớp xóa mù chữ không? Liệu có vất vả quá không? Khúc Thư Nam nghiến răng, nhất là khi thấy Tưởng Triệu dịu dàng với Chu Diêu như vậy. Cô ta tức đến muốn khóc. Mình theo đuổi anh ấy lâu như vậy mà chưa bao giờ thấy anh ấy lộ ra biểu cảm dịu dàng thế này. Không sao đâu, ngược lại còn cần vận động nhiều chút. Nếu cứ nằm nghỉ suốt, lúc sinh nở sẽ vất vả lắm đấy. Đồng chí Chu, tôi đợi chị ở lớp xóa mù chữ nhé. Trước khi rời đi, Khúc Thư Nam còn bồi thêm một câu như vậy. Vẫn còn sớm mới đến giờ cơm trưa. Hai người quyết định ghé qua hợp tác xã một chuyến. Tưởng Triệu đi theo phía sau, đóng vai một cái đôi nhỏ. Đúng là phụ nữ mà đi mua sắm thì quên hết thời gian. Bây giờ tôi mới được nếm trải cảm giác này. Anh nhìn đồng hồ một cái. Chu Diêu đã đứng lựa ở đây gần 1 tiếng đồng hồ rồi. Em có mệt không? Chu Diêu bừng tỉnh khỏi đống, đủ các loại kem dưỡng da trước mặt. Trước đây cô chưa từng dùng mấy thứ này. Toàn nghe mấy người đàn bà trong thôn bảo thoa lên mặt sẽ làm da rẻ trở nên mịn màng trắng trẻo. Chu Mãn từng mua một hộp, ngày nào cũng cất trong phòng. Sáng sớm rửa mặt xong là chạy biến vào phòng để thoa. Mình muốn lén dùng thử một lần cũng chẳng có cơ hội. Nhận ra hôm nay đã mua quá nhiều đồ, cô liền đặt hộp kem dưỡng trên tay xuống. Cái này em không mua đâu, chỉ xem chút thôi. Tưởng Triệu biết là cô đang ngại. Cứ mua đi, tiền vẫn đủ dùng. Em muốn mua gì cứ mua, không cần phải tiết kiệm. Ánh mắt anh lướt qua cái bụng nhỏ của cô. Ý anh là đã 1 tiếng rồi, em không thấy mệt sao? Chu Diêu muốn bật cười. Cái người đàn ông này, ngay cả quan tâm người khác cũng gượng gạo thế. Đồ đạc không nhất thiết phải mua hết một lần, nhưng thứ còn thiếu thì cứ từ từ mua, không cần vội vàng lúc này. Chu Diêu cuối cùng vẫn mang hộp kem dưỡng đó về nhà. Lúc đi ngang qua cửa nhà Lưu Thúy, người đàn bà bị phạt 3 tháng lương, đang phải thắt lưng buộc bụng qua ngày. Nhìn thấy họ chở một xe đầy đồ về nhà, trong lòng tức muốn học xi dâu.
lại càng thêm oán hận. Chu Diêu về đến nhà. Em cứ ngồi nghỉ ngơi một lát đi. Anh cất đồ xong sẽ đi trả xe. Tiện thể dẫn em đi ăn luôn. Chu Diêu đang mải mê nghiên cứu hộp kem trong tay. Đến đâu cũng chẳng thèm ngẩng lên. Cô đáp lại một tiếng vâng. Cô ngoan ngoãn ngồi trên ghế, nhìn chiếc hộp sắt nhỏ xíu trong tay. Cái thứ này mà cũng tốn tới 1 đồng bạc. Chẳng trách dân làng không ai dùng. Chỉ có vài hộ gia đình là có điều kiện dùng nổi. Tối nay em nghỉ ngơi sớm đi. Sáng mai anh đưa em đến đại hội đường. Cô dường như sực nghĩ ra điều gì. Có phải bên đội thanh tra đã có kết quả rồi không? Đúng vậy, mai là thứ hai. Đến lúc đó La sẽ thông báo mọi người tới tham gia. Vừa hay sẽ thông báo kết quả của vụ này luôn. Nếu em không muốn đi, anh có thể. Em muốn đi xem Lưu Thúy làm kiểm điểm. Tại sao em lại không đi chứ? Người đàn bà đó phải công khai xin lỗi Chu Diêu tại đại hội đường. Không ngờ đối tượng xem mắt của người đàn ông đó lại dám công khai chế giễu Chu Diêu là kẻ mù chữ. Tiếp tập trước, Lý Liên Quân nhìn thức ăn trên bàn, nghĩ đến lát nữa mình sẽ bị nêu tên phê bình. Cùng với việc vợ mình phải kiểm điểm trước đám đông, anh ta chẳng muốn ăn một miếng nào. Lưu Thúy trên bàn ăn không dám thở mạnh một tiếng. Chỉ có đứa trẻ Lý Tử Thông là vẫn vô tư, ăn sáng ngon lành, hoàn toàn không nhận ra bầu không khí áp lực hôm nay. Khi Tưởng Triệu đưa Chu Diêu xuất hiện ở đại hội đường, bên trong đã ngồi kín người. Ở đây hơi đông người, không khí cũng không được thông thoáng. Lát nữa nếu có chỗ nào không khỏe, nhớ phải nói với anh ngay nhé. Chu Diêu ngoan ngoãn gật đầu với Tưởng Triệu, ngồi sát cạnh anh. Trên hội trường, nhân viên công tác đã cầm marker dầu bắt đầu phát biểu. Khi nhắc đến tên của Lưu Thúy, mọi người trong hội trường bắt đầu bàn tán xôn xao. Lưu Thúy và Lý Liên Quân ngồi ở vị trí của mình, cúi gằm mặt không dám ngẩng lên. Đến lượt Lưu Thúy lên đài kiểm điểm. Cô ta nhìn những gương mặt bên dưới, cuối cùng bắt đầu hoảng loạn. Đây không phải là ngôi trường hồi nhỏ của cô ta. Hàng ghế đầu tiên là những người mặc quân phục. Ánh mắt ai nấy đều vô cùng nghiêm nghị. Cô ta sợ đến mức bùn rủn chân tay, vừa đọc bản kiểm điểm vừa nước mắt đầm đìa. Tôi có lỗi với đồng chí Chu Diêu, không nên nói cô ấy là hồ ly tinh. Tưởng Triệu ngồi dưới nghe mà không khỏi nhíu mày. Sau khi buổi kiểm điểm kết thúc, nhân viên lại nói thêm vài câu đơn giản. Nhắc đến lớp xóa mù chữ, Chu Diêu chăm chú lắng nghe một lúc. Kiến thức học vào đầu mới là của chính mình. Đi học không có gì là xấu hổ, không biết mà giả vờ hiểu mới là đáng xấu hổ nhất. Bây giờ xin mời đại diện tuyển sinh của lớp xóa mù lên sân khấu phát biểu vài lời. Người dẫn chương trình vừa dứt lời, hai cô gái bước ra. Chu Diêu nhìn kỹ lại, hóa ra là Chu Gia Di và Khúc Thục Nam. Khúc Thục Nam nhìn người đàn ông ngồi ở hàng đầu, không tự chủ được mà bị anh thu hút. Khi ánh mắt lướt qua Chu Diêu ở bên cạnh, cô ta khẽ nhếch môi. Mọi người nên học tập vợ của chỉ huy Tưởng. Dù hiện tại chị ấy đang mang thai, nhưng tinh thần học tập vẫn rất đáng nể. Chị ấy chuẩn bị tham gia lớp xóa mù chữ của chúng tôi. Là người nhà quân nhân, chúng ta không được để tụt hậu. Trong bài phát biểu hôm nay, tên Chu Diêu được nhắc lại 2 lần. Mọi người đồng loạt nhìn về phía hàng ghế đầu. Vợ của chỉ huy viên mà lại mù chữ sao? Không thể nào, sao lại không thể chứ? Nếu không phải mù chữ, thì đi học lớp xóa mù làm cái gì? Thật tiếc cho một người tài giỏi như chỉ huy viên. Vợ lại là một kẻ mù chữ, không biết một chữ bẻ đôi. Thật mất mặt, hừ. Xem chị nói kia, không nghe người vừa kiểm điểm nói gì sao? Hồ ly tinh đó, đã mang cái danh này thì chắc chắn là phải đẹp rồi. Chỉ cần có nhan sắc là được rồi. Cần gì đến cái đầu hay kiến thức nữa. Mấy người đó cười rộ lên với nhau. Nhân viên cầm marker dấu hét lớn. Trật tự hết đi, nhìn cái gì mà nhìn. Những lời bàn tán này ít nhiều đã lọt vào tai Chu Diêu. Tưởng Triệu ngồi bên cạnh đương nhiên cũng nghe thấy. Anh chợt cảm thấy cách xử lý này không được thỏa đáng. Dù đã giúp Chu Diêu nhận được lời xin lỗi xứng đáng, nhưng đồng thời cũng đẩy cô vào nơi đầu sóng ngọn gió. Nhưng nếu không xử lý như vậy, tôi cũng không cam lòng để mọi chuyện trôi qua như thế, để Chu Diêu phải chịu uất ức. Sợ lòng cô không chịu đựng nổi, Tưởng Triệu nhẹ nhàng vỗ vỗ vào tay Chu Diêu, coi như một sự an ủi. Sau khi buổi họp kết thúc, họ đợi mọi người đi hết rồi mới rời đi. Nhìn người phụ nữ cứ cúi đầu im lặng, anh không kìm được mà lên tiếng. Chuyện ở lớp học em không cần để ý đâu. Muốn học thì học, không muốn thì thôi, không cần đi. Đừng vì lời người ngoài nói mà làm bản thân thấy khó chịu. Chu Diêu ngẩng đầu lên, vành mắt đã đỏ hoe. Anh đang an ủi em sao? Xin lỗi, đều là tại em hết. Nếu không anh cũng chẳng bị người trong đại viện bàn tán. Không trách em, chuyện này không liên quan đến em. Tưởng Triệu nhìn đôi mắt đỏ ửng của cô. Những lời định nói lại thôi. Chu Diêu lấy tay che miệng, giải thích. Anh không thấy ở đây mùi nặng lắm sao? Đủ loại mùi trộn lẫn vào nhau. Em ngửi mà thấy buồn nôn quá. Chẳng phải anh đã bảo nếu không khỏe thì phải nói với anh sao? Tưởng Triệu dắt tay cô đi ra ngoài. Em cứ nghĩ là sắp kết thúc rồi nên thôi. Tưởng Triệu đưa cô ra phía sau khán đài.
Không gian lập tức trở nên thoáng đãng. Mùi hôi khó chịu trong không khí cũng biến mất. Ngại quá, vợ tôi thấy người không khỏe. Tôi đưa cô ấy đến đây nghỉ ngơi một lát. Có nhân viên nhận ra Tưởng Triệu liền lên tiếng, hỏi xem đã xảy ra chuyện gì. Bên cạnh có một người phụ nữ từng mang thai, lập tức hiểu ngay vấn đề. Phụ nữ mang thai mấy tháng đầu mũi nhạy cảm lắm. Cứ ngửi thấy mùi gì lạ là dễ buồn nôn ngay. Đến đây, ở đây có ghế ngồi này. Trên bàn bên ngoài có chuẩn bị sẵn nước nóng. Anh có thể đi rót cho vợ một ít. Uống chút nước ấm cho dễ chịu. Tưởng Triệu cảm ơn, rồi đứng dậy ra ngoài lấy nước. Nữ đồng chí kia trêu đùa, vợ chồng mới cười đúng là khác thật. Thường nghe người trong đại viện nói, chỉ huy viên lạnh lùng còn hơn cả băng mùa đông. Sao giờ tôi thấy chẳng lạnh chút nào vậy? Chẳng phải là bị vợ nắm thóp rồi sao? Chu Diêu cũng không hề em thẹn, cười đáp, đâu anh ấy dám lạnh lùng với em sẽ cho anh ấy khỏi vào chăn ngủ luôn. Đồng nghiệp nữ sững lại một chút, sau khi phản ứng lại liền cười lớn, không nhịn được mà nhìn Chu Diêu thêm mấy cái. Trông vẻ ngoài dịu dàng xinh đẹp thế này, không ngờ lại là một cây hài nhí. Chu Diêu, một giọng nữ trong trẻo vang lên từ cửa. Chu Diêu quay đầu thấy Chu Gia Di đang đi về phía mình, ánh mắt lộ rõ vẻ phấn khích. Gia Di, lúc nãy cậu phát biểu trên sân khấu khí chất thật đấy. Chu Gia Di đi đến trước mặt cô, một tay kéo lấy cổ tay cô, hạ thấp giọng nói bên tai cô, đừng nói mấy chuyện đó nữa, tớ dẫn cậu đi xem kịch hay này. Kịch hay? Kịch gì thế? Cô đứng dậy, Chu Gia Di kéo cô đi vài bước tới trước cửa gỗ, rồi dừng chân lại. Suýt, Chu Gia Di ra hiệu giữ im lặng. Tưởng Triệu, lời anh nói lúc nãy là có ý gì? Rõ ràng tôi đang khen đồng chí Chu mà. Sao anh lại hung dữ với tôi chứ? Khúc Thục Nam bất ức nhìn người đàn ông đang cầm tách trà trên tay. Đồng chí Khúc, nếu Chu Diêu không phải vợ tôi, liệu cô có nhắc đến cô ấy trên sân khấu không? Khúc Thục Nam ngoảnh mặt đi không nói lời nào. Tôi không muốn vì thân phận của mình mà gây ra bất kỳ áp lực nào cho cô ấy. Hy vọng đồng chí Khúc sau này đừng làm mấy việc thừa thãi này nữa. Khúc Thục Nam tức đến nghẹn lời, đôi mắt đỏ hoe nhìn anh. Tưởng Triệu chẳng buồn nói thêm, quay người rời đi. Khi Tưởng Triệu xoay người, anh chợt thấy một bóng hình quen thuộc. Chu Gia Di và Chu Diêu nghe thấy tiếng bước chân, lập tức vội vàng chạy về chỗ ngồi lúc nãy. Chu Diêu ôm ngực thở dốc, nguy quá, nguy quá, suýt chút nữa là bị phát hiện rồi. Đồng chí Chu à, chồng bà Đình thật đấy, phải dằn mặt cô ta như vậy, đừng để cô ta cậy thế gia đình mà coi thường người khác. Chu Gia Di vẻ mặt đầy hả hê. Cô ấy và Khúc Thục Nam vốn không ưa gì nhau, cứ nhìn mặt nhau là thấy ghét. Chu Diêu thì lại không nghĩ nhiều như vậy, không ngờ ngay cả chuyện nhỏ nhặt này Tưởng Triệu cũng để tâm đến. Tưởng Triệu cầm một ly trà quay lại. Chu Gia Di vẫn muốn nói thêm gì đó, thấy gương mặt của anh ấy thì liền chạy mất hút. Khi anh đặt ly nước xuống trước mặt cô, lông mày vẫn còn nhíu lại. Hiện tại em đang mang thai, đừng làm mấy động tác nguy hiểm. Chu Diêu bưng ly trà lên. Bác sĩ Ngụy uống đi ạ. Uống xong tôi tiễn bác về. Không cần đâu, tôi tự đi được. Chị cứ đi bận việc đi, để tôi tiễn bác. Người trong hội trường cũng đi gần hết rồi. Lúc này Tưởng Triệu mới đưa Chu Diêu về nhà. Trong đầu Chu Diêu hiện lên chuyện Tưởng Triệu vừa lên tiếng giúp mình lúc nãy. Cô liếc nhìn anh qua khóe mắt. Quần áo chỉnh tề, cong nghiêng rất điển trai. Dù gương mặt lúc nào cũng lạnh lùng, nhưng không thể phủ nhận là anh ấy rất đẹp trai. Tưởng Triệu, cảm ơn anh đã nói giúp tôi. Có điều, tôi thật sự không để tâm đến lời trêu chọc của người khác. Anh biết đấy, tôi lớn lên ở nông thôn, chỉ mới học hết tiểu học. Đúng là không có văn hóa thật. Không giống như đồng chí Khúc và đồng chí Gia Di, nhìn qua là biết dân trí thức có học thức. Tôi không có học là sự thật. Tôi không thấy có gì đáng xấu hổ cả. Không phải tôi không muốn học, mà là tôi không có cơ hội thôi. Nếu tôi cũng sinh ra trong gia đình tốt, không cần mỗi ngày dậy sớm làm việc nhà, giặt giũ, giặt quần áo cho cả nhà, tôi tin mình đi học cũng không thua kém ai đâu. Nhưng hiện tại tôi đã có cơ hội này rồi. Chính anh đã cho tôi cơ hội này. Tôi sẽ không vì mấy lời mỉa mai của người khác mà tự làm khổ bản thân mình. Lắp xóa mù chữ tôi không chỉ tham gia, mà còn phải đứng hạng nhất nữa. Chỉ vì lúc người vợ đang ngủ, lén đặt tay lên người chồng. Không ngờ người chồng lại bảo tôi giúp anh ấy. Sau đó anh ấy còn bảo tôi không chịu nổi nhiệt nữa chứ. Tiếp nối tập trước buổi tối, lúc Chu Diêu đã lên giường đi ngủ từ sớm, Tưởng Triệu đã trở về. Bốn mắt nhìn nhau, không khí tràn ngập sự ngượng ngùng. Không còn sớm nữa, nghỉ ngơi sớm đi thôi. Chu Diêu cảm nhận được tiếng động nhẹ bên cạnh và cả tiếng đắp chăn. Ngay sau đó cả hai đều im lặng. Chu Diêu trong lòng sốt sắng,
Đã ngủ chung mấy ngày rồi. Tưởng Triệu lúc nào cũng nghiêm chỉnh, đến tay cũng chẳng bao giờ để lung tung. Cứ thế này thì đừng nói là tiến triển tình cảm. Em là sau này hai người thành anh em cây khế mất. Không được. Chiếc giường yên tĩnh bỗng phát ra tiếng cọt kẹt. Ngay sau đó Tưởng Triệu thấy nhồn nhột ở eo. Cả người anh bị một bàn tay ôm chặt, không thể cử động. Anh nhẹ nhàng gạt bàn tay trên eo ra. Chẳng mấy chốc, chủ nhân bàn tay ấy lại theo thói quen bám lấy Tưởng Triệu. Em hiện tại đang mang thai đấy. Chu Diêu thấy lạ. Có thai hay không thì liên quan gì đến việc em ôm anh ngủ. Buông tay, giọng người đàn ông đầy sự kiềm chế. Chu Diêu cắn môi, có chút tủi thân. Đêm tân hôn hôm đó, anh ấy rõ ràng chỉ mong được mình ôm. Sao giờ lại lạnh lùng từ chối mình như thế? Buông thì buông, chẳng thèm ôm anh nữa. Sự kiềm chế của Tưởng Triệu bị câu nói nũng nịu với âm cuối quyến rũ đó làm cho bồn chồn khó tả. Cả người anh dồn xuống, chống tay nhìn cô. Chu Diêu giận mình vì hành động này. Anh làm gì thế? Đáp lại cô là nụ hôn của người đàn ông. Chu Diêu bị hôn đến mức mê mẩn, chỉ cảm thấy có thứ gì đó cấn vào người khó chịu. Cô khẽ vặn mình. Người đàn ông hôn càng mãnh liệt hơn. Nào ngờ anh nhẹ nhàng nắm lấy cổ tay cô đưa xuống dưới. Đầu óc tôi bỗng nổ tung. Đồ không biết xấu hổ. Tưởng Triệu cố kìm nén sự khó chịu. Giọng nói khàn khàn của anh vang lên bên tai cô. Giúp anh với. Được không? Giúp thế nào? Tưởng Triệu như con cáo già vừa đạt được mục đích. Giọng nói mang đầy sự quyến rũ. Anh dạy em. Sau đó Chu Diêu hối hận không kịp. Cổ tay cô mỏi như, cả người không còn chút sức lực nào. Là em trêu chọc tối trước mà. Sao giờ lại chịu không nổi rồi? Trong giọng người đàn ông còn mang theo ý cười. Ai mà biết anh định chơi kiểu này chứ? Chu Diêu tức không hề nhẹ. Rõ ràng chỉ định ôm anh một cái thôi mà. Giờ thì hay rồi. Bản thân bị ăn sạch sành xanh, lại còn bị đổ lỗi ngược lại. Được rồi, không đùa nữa. Ngủ mau đi, sáng sớm hôm sau. Chu Diêu định đi nghe thử lớp xóa mù chữ. Đi bộ được khoảng 10 mấy phút, cuối cùng cũng đến nơi Chu Gia Di làm việc. Chu Gia Di gọi cô từ đằng xa, vẫy tay với cô. Chu Diêu, nhìn từ xa tôi đã thấy giống bóng bà rồi. Mắt tôi tinh nhỉ? Chu Gia Di vẫn còn đang thở dốc. Đúng là tinh thật. Xa thế mà vẫn nhìn thấy tôi. Đi thôi, tôi dẫn bà đi tham quan chỗ bà sẽ học sau này. Hôm nay sẵn tiện điền luôn tờ đơn đăng ký. Thứ 2 tuần sau chính thức khai giảng thấy sao? Chu Diêu mỉm cười gật đầu. Chu Gia Di dẫn cô vào lớp. Liếc nhìn một lượt, cô thấy Lưu Thúy. Cô thở dài, thôi xong. Sau này chỉ cần ở trong khu tập thể, chắc chắn là cứ ngẩng đầu lên là thấy mặt nhau thôi. Lưu Thúy đương nhiên cũng nhìn thấy cô. Liếc xéo Chu Diêu một cái, rồi tiếp tục nói chuyện với người phụ nữ bên cạnh. Chu Gia Di nhỏ giọng giải thích bên tai cô. Tôi không cố ý xếp hai người vào cùng một lớp đâu. Bà cũng biết mà, ba chị đó với bà cùng đến khu tập thể một đợt. Mấy hôm trước đích thân chủ nhiệm đến tận nhà đưa đi đấy. Đợt này những ai đến khu tập thể mà chưa đi học đều bị gọi đi dự thính hết. Chu Diêu gật đầu. Nhưng chị cứ yên tâm, ở đây có nhiều lớp lắm. Chị cứ chăm chỉ học đi, mỗi tháng đều có kỳ thi phân lớp. Chị cố gắng lên, đến lúc được phân vào lớp tốt, sẽ không phải ngồi chung lớp với cô ta nữa. Được, cảm ơn lời chúc của cô. Chu Gia Di sắp xếp cho cô một chỗ ngồi thật xa Lưu Thúy. Sau đó thì đi về. Không có giáo viên ở đó, mọi người đều bắt đầu bàn tán về Chu Diêu. Thúy này, cô thấy vóc dáng của đồng chí chủ đó sao mà đẹp thế? Ngực ra ngực, eo ra eo, chân ra chân, sao chị em mình không được như vậy nhỉ? Cô bạn ngồi cạnh Lưu Thúy hỏi. Lưu Thúy hừ lạnh một tiếng. Ai biết được cái đồ hồ ly tinh đó lớn lên kiểu gì? Đúng là lẳng lơ. Chồng cô ta đúng là tốt số thật. Lưu Thúy nhớ lại dáng vẻ của Tưởng Triệu dành cho Chu Diêu hôm đó, cười khẩy một tiếng. Thôi dẹp đi, đừng nhìn cô ta trông như hồ ly tinh thế thôi. Chồng cô ta chẳng thèm để ý đâu. Cô bạn ngồi cạnh có chút cạn lời, trong lòng nghĩ chuyện riêng tư nhà người ta. Làm sao mà cô biết được? Nhưng bản tính hóng hớt lại trỗi dậy, liền hỏi Lưu Thúy sao lại nói như vậy. Lưu Thúy bắt đầu thêm mắm dặm muối, đem chuyện gặp Chu Diêu trên tàu mô tả một cách vô cùng sống động. Vợ đến mà cũng chẳng thèm ra đón. Chị nghĩ chỉ huy Tưởng có thể thích cô ta đến mức nào? Người ta làm quan to như vậy, loại phụ nữ nào mà chẳng từng thấy qua. Chị nghĩ anh ấy sẽ để mắt tới cái loại hồ ly tinh chỉ có chút nhan sắc đó sao? Cô bạn ngồi cùng bàn nửa tin nửa ngờ. Không để bọn họ nói thêm lời nào, một nữ giáo viên cầm cuốn sách giáo khoa từ cửa lớp bước vào. Chu Diêu nhận ra cô ấy chính là người hôm đó đã trêu chọc mình. Các chị giữ trật tự một chút nào. Những ngày tới, tôi sẽ phụ trách dạy môn ngữ văn cho lớp mình. Tôi tên là Ngô Mẫn, hy vọng mọi người sẽ hợp tác với tôi.
Ngô Mẫn giới thiệu kế hoạch lên lớp, cũng như các yêu cầu đối với học viên. Ngay sau đó cô bắt đầu giảng bài. Tiết học trôi qua cũng hòm hòm. Vào 15 phút cuối cùng của buổi học, Ngô Mẫn mang theo một chút hy vọng, cô hỏi cả lớp: có ai đủ can đảm lên bảng viết lại những từ vừa học hôm nay không? Thưa cô, hôm nay mới là buổi đầu tiên. Sao có thể học nhanh như vậy được chứ? Bên dưới có người phụ họa theo. Đúng đó, nếu học nhanh được như vậy thì còn cần giáo viên làm gì nữa? Ngô Mẫn đứng trên bục giảng vẻ mặt khó xử. Đám người này thiếu kiến thức thì thôi đi, đến cả sự tôn trọng tối thiểu cũng không có. Công nhiên thách thức uy nghiêm của giáo viên. Thưa cô, do bản thân không chịu học hành tử tế, sao có thể đổ lỗi cho cô giáo được chứ? Thưa cô, em thấy một mình em lên bảng viết từ thì chẳng có gì là thử thách cả. Em muốn chọn một bạn để thi đấu cùng được không ạ? Tất nhiên là được rồi. Đồng chí Lưu có dám lên thi không? Cô điên rồi à? Tôi đã nói lúc nãy là tôi không biết viết rồi. Không biết viết, Lưu Thúy tức đến phát điên, nghiến răng nghiến lợi mắng Chu Diêu. Tôi biết cô không biết viết rồi, nhưng học xong cả tiết học này, cô chẳng lẽ không viết nổi một chữ nào sao? Ở đây có ai mà không viết nổi một chữ nào không? Cô Ngô khích lệ. Viết được chữ nào hay chữ đó, không có hình phạt gì đâu, chỉ là làm gương cho cả lớp. Chẳng lẽ ngay cả can đảm lên bảng cũng không có sao? Mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía cô ta, giống như hôm đọc bản kiểm điểm xin lỗi công khai trước hội trường hôm đó. Mặt Lưu Thúy lúc đỏ lúc trắng, cúi đầu đi về phía bảng đen. Lưu Thúy, cái loại đàn bà này, không cho cô ta biết mặt thì cô ta cứ tưởng tôi dễ bắt nạt. Vừa nãy còn nói xấu tôi to tiếng trong lớp, coi tôi bị điếc không nghe thấy gì hả? Ngay khi cô giáo vừa rời đi, Lưu Thúy liền sấn tới trước mặt Chu Diêu, nghiến răng hỏi: cô cố ý làm tôi mất mặt đúng không? Đúng rồi, tôi cố ý đấy. Chu Diêu thản nhiên thừa nhận. Lưu Thúy trừng mắt nhìn cô. Lời của chồng cô ta là Lý Liên Quân vẫn văng vẳng bên tai. Chỉ huy tưởng chức cao hơn anh, muốn xử lý anh thì dễ như trở bàn tay. Nếu em muốn sống yên ổn ở đại viện này thì đừng có mà đụng vào Chu Diêu. Cô lau mà học cho hẳn hoi, tốt nhất đừng có chọc vào tôi, để tôi nghe thấy cô nói xấu sau lưng tôi một lần nữa. Tôi sẽ có thêm nhiều cách để trị cô đấy. Người đàn ông dẫn vợ lần đầu về ra mắt gia đình, không ngờ đối tượng xem mắt cũng bám theo sau. Tiết tập trước, Chu Diêu, mình nghe cô Ngô nói rồi, vốn từ của cậu đã đạt tới trình độ cấp 3 rồi đó. Chẳng phải cậu nói mới học hết tiểu học thôi sao? Chu Diêu suy nghĩ một lát. Chị gái mình học cấp 3, trong nhà có sẵn sách giáo khoa, nên lúc ở nhà mình có xem qua một chút. Hóa ra là vậy. Chu Gia Di nói xong, lấy ra mấy cuốn sách giấy đưa cho cô. Mấy cuốn này đều là tiểu thuyết, vốn từ của cậu đủ để đọc rồi. Khi nào rảnh rỗi ở nhà có thể đọc thêm. Cảm ơn cậu nhé Gia Di. Đi thôi, đúng lúc đến giờ trưa rồi. Chúng ta cùng tới nhà ăn đi. Hai người cùng nhau đi về phía cổng chính. Chu Gia Di hào hứng buôn chuyện. Chu Diêu mỉm cười kể lại, nhìn từ xa, như một cặp chị em thân thiết. Thế là tôi bảo Lưu Thúy, nếu cô còn nói xấu tôi sẽ... Chu Diêu đang kể đến đoạn thú vị thì nhận ra tiếng cười của Chu Gia Di bỗng im bặt. Cô nhìn theo ánh mắt của bạn mình, Tưởng Triệu, dáng người cao giáo đang đứng cạnh rào chắn ở cổng. Hai ánh mắt chạm nhau, cái đó, xem ra trưa nay có người đi ăn cùng cậu rồi. Mình đi trước đây. Ơ này, hay là chúng ta cùng ăn đi? Không ngờ Chu Gia Di nghe xong, mắt trợn tròn như của nhãn, vội xua tay. Không được, không được. Ngồi ăn cùng chỉ huy Tưởng mình nuốt không trôi đâu. Chu Gia Di chạy biến đi còn nhanh hơn thở. Tưởng Triệu lững thững tiến về phía cô. Anh đến đón em tan học à? Ừ. Hai người sóng đôi bước về phía nhà ăn. Chu Diêu đang có tâm trạng rất tốt, cô cứ liền thoáng kể cho anh nghe những chuyện đã xảy ra trong buổi học hôm nay. Còn Lưu Thúy ở phía sau nhìn bóng lưng của Chu Diêu và Tưởng Triệu mà tức đến nghiến răng nghiến lợi. Mình không những chẳng có ai đón, mà còn phải sang trường tiểu học bên kia đón con trai. Không chỉ có vậy, lát nữa về nhà còn phải cơm nước cho nó. Lưu Thúy đã phải nhịn cục tức suốt cả buổi sáng, đưa con trai về đến nhà. Mẹ ơi, hôm nay nhà mình ăn gì vậy? Con muốn ăn thịt kho tàu. Lâu lắm rồi con chưa được ăn thịt. Hôm nay có được ăn không ạ? Con còn muốn ăn kẹo sữa đại bạch thỏ nữa. Lưu Thúy nhìn đống bùn đất trên người con trai, cơn giận trong lòng cứ thế bùng lên ngùn ngụt. Quần áo con bẩn hết rồi, mẹ không biết phải vò đến bao giờ mới sạch nữa. Ăn cái con khỉ, không có tiền mà ăn. Tại sao lại không có à? Đến bao giờ mới có tiền hả mẹ? Mấy ngày rồi con chẳng được ăn gì. Qua Vận Á, còn hơn 2 tháng nữa mới có. Lương của Lý Liên Quân bị trừ mất 3 tháng.
Bây giờ mới trôi qua chưa đầy 1 tháng. Con trai thì cứ nằng nặc đòi ăn. Lấy đâu ra tiền mà mua cho nó cơ chứ? Lưu Thúy cũng cảm thấy phiền não vô cùng. Đến giờ cơm, Lý Liên Quân về nhà thấy trên bàn toàn là rau xanh. Mặt anh ta còn xanh hơn cả đĩa rau. Vốn dĩ anh ta chẳng muốn về nhà ăn cơm, nhưng mấy đồng cuối cùng trong thẻ cơm cũng hết sạch rồi. Trong tay không có tiền để nạp thêm vào thẻ, nên đành phải về nhà ăn thôi. Cứ nghĩ đến việc 2 tháng tới toàn phải ăn rau, Lý Liên Quân cảm thấy bực bội trong lòng. Lưu Thúy bưng cơm lên bàn, rồi lớn tiếng gọi con trai: Lý Tử Thông, đừng chơi nữa, mau lại đây ăn cơm. Lý Tử Thông nhìn thấy 2 đĩa rau trên bàn, ngay lập tức mặt xị ra: con không muốn ăn rau đâu, con muốn ăn thịt cơ. Lý Liên Quân sót con nói với Lưu Thúy: nếu không được thì mai anh mua ít thịt về, kiểu gì cũng không được để con chịu thiệt. Cùng lắm thì người lớn nhịn ăn. Lưu Thúy oán trách nói: lấy đâu ra tiền mà ăn thịt nữa, tháng này anh lại không được phát lương. Tháng này tôi tuy không có lương, nhưng mọi khi tiền lương phát ra chẳng phải đều ở chỗ cô sao? Một xu cũng chẳng còn. Lưu Thúy chột dạ không dám lên tiếng. Lý Liên Quân hàng tháng đều nộp tiền sinh hoạt đúng hạn. Bấy nhiêu năm không hề trễ 1 tháng nào. Lâu dần cô ta nghĩ rằng sẽ không có chuyện gì xảy ra, nên chẳng có thói quen tiết kiệm gì cả. Tháng nào xáo sạch tháng đó, giờ 1 hào cũng không lấy ra được. Vậy nên khi Lý Liên Quân bị trừ 3 tháng lương, cô ta mới lo lắng như vậy. Lý Liên Quân không dám tin hỏi lại lần nữa. Tiền mua thịt mà cũng không có. Lưu Thúy cúi đầu im lặng. Lý Liên Quân tức đến phát điên, bỏ cả bữa trưa để đi làm. Chu Diêu ăn một bữa trưa ngon lành ở nhà ăn. Lúc Tưởng Triệu đưa cô về, còn đặc biệt mua thêm ít trái cây tươi. Khi đi ngang qua cửa nhà Lưu Thúy, Lý Tử Thông nhìn quả chuối vàng ươm trong tay anh, thèm đến mức chảy cả nước miếng. Tưởng Triệu chọn một ngày thứ 7 đưa cô đến nhà lãnh đạo gặp mặt. Đến trước ngày đi gặp, Chu Diêu lấy chiếc váy liền thân đã làm xong ra, còn nóng lòng hỏi Tưởng Triệu: anh thấy em mặc bộ này đẹp không? Có bị phô trương quá không? Đẹp lắm, không phô trương đâu. Thật chứ, mê mơ. Ánh mắt Tưởng Triệu đánh giá cô từ trên xuống dưới, cho đến khi tầm mắt dừng lại trên khuôn mặt nhỏ nhắn trắng ngần ấy. Lúc này mới trầm giọng nói: muộn rồi, phải đi ngủ thôi. Chu Diêu nhìn chiếc đồng hồ trên tường mới chỉ 8 giờ. Cạn lời luôn, vừa leo lên giường đắp chăn xong, ngay sau đó eo đã bị người ta ôm lấy, thân mật áp sát vào nhau. Được rồi, tôi đã bảo sao lại ngủ sớm thế. Quả nhiên là có ý đồ cả mà. Hai người đến nhà Ung Trấn từ sớm. Chị Huệ Di, chúng em đến rồi. Vương Huệ từ xa đã trông thấy cô, chẳng trách cứ nhìn chằm chằm không rời mắt được luôn. Tưởng Triệu, cậu thật có phúc đấy. Sao về quê một chuyến mà cưới được tiên nữ thế này? Cháu chào bác Huệ Di ạ. Đây là món quà cháu gửi bác, hy vọng bác sẽ thích. Vừa nói, cô vừa lấy ra một hộp quà đã chuẩn bị sẵn. Đến chơi là quý rồi còn quà cáp làm gì? Có phải người ngoài đâu mà khách sáo. Uông Trấn ở trên lầu nghe thấy tiếng động, liền cùng con gái Uông Nguyên đi xuống lầu. Cuối cùng cũng chịu đưa vợ ra mắt chúng ta rồi à? Uông Trấn trêu chọc nói. Uông Nguyên đi phía sau liền sáp lại gần chú Diêu, nhiệt tình chào một tiếng: em chào chị dâu ạ. Chị dâu ơi, quần áo của chị đẹp quá. Đây là lần đầu em thấy có người mặc mà lại đẹp đến nhường này, trông sành điệu dã man. Vương Huệ đứng bên cạnh cũng hỏi mua ở đâu. Là cháu tự may đấy ạ. Hai mẹ con họ đều vô cùng kinh ngạc. Ba người họ trò chuyện vô cùng rôm rả, để mặc hai người đàn ông đi lên phòng sách tầng 2. Cậu thấy dự án ở phía Bắc thế nào? Uông Trấn đột nhiên hỏi. Tưởng Triệu suy nghĩ một hồi rồi đáp: tôi thấy khá ổn. Nếu có thể cử tôi đi thực hiện thì càng tốt. Uông Trấn nhìn chằm chằm khuôn mặt lạnh lùng của anh hồi lâu. Nghĩ vậy thật à? Nỡ bỏ mặc người vợ đang mang thai sao? Đời tư là đời tư, công việc là công việc. Làm việc gì hay thực hiện nhiệm vụ nào, tất cả đều nghe theo chỉ thị. Vậy thủ trưởng nghĩ sao? Có cho tôi đi không? Uông Trấn sao lại không hiểu ý anh chứ? Ông không hài lòng liếc anh một cái. Cậu nghĩ lãnh đạo như tôi làm sao ngồi được vào vị trí này? Dựa vào mấy chuyện tình cảm sướt mướt à? Biết cậu giỏi rồi, lần nào cũng cử cậu đi. Người không biết lại tưởng phân khu chỉ có mình cậu thôi đấy. Trăng tròn thì khuyết, nước đầy cũng phải cho người khác cơ hội chứ. Đến lúc ăn cơm, có tiếng gõ cửa vang lên từ bên ngoài. Dì Trần ra mở cửa. Dì Huệ ơi, cháu vào nhé. Đúng là trùng hợp thật đấy. Ở ngay ngoài cửa mà cháu đã ngửi thấy mùi thức ăn thơm phức rồi. Mau để cháu xem hôm nay mọi người làm món gì ngon nào. Khúc Thục Nam cầm một tập hồ sơ trên tay bước vào. Cả nhà đang quây quần ăn cơm đông đủ. Lại còn có cả Chu Diêu mà cô ta ghét nhất nữa. Nụ cười trên môi vụt tắt đi quá nửa. Dì Huệ, cháu đến gửi cho dì tài liệu bệnh nhân ở bệnh viện ạ. Cháu không biết là hôm nay nhà mình lại có khách. Uông Trần nói với Vương Huệ ở bên cạnh.
Lấy thêm một bộ bát đũa đi. Thế này, có vẻ không tiện lắm à? Khúc Thục Nam lén liếc nhìn Tưởng Triệu một cái. Có gì mà không tiện chứ? Khách đến nhà thì cứ tự nhiên. Khúc Thục Nam ngồi xuống bên phải Tưởng Triệu. Cháu thấy hôm nay mọi người đang tiếp khách nên mới ngại. Khách khứa gì đâu, đều là người một nhà cả mà. Sau này Diêu và Triệu cũng phải thường xuyên ghé qua đấy nhé. Có đúng không Diêu? Vâng, cháu cảm ơn dì Huệ. Vậy thì cháu không khách sáo nữa đâu ạ. Vương Huệ rất hài lòng. Phải thế chứ? Khúc Thục Nam liếc nhìn Tưởng Triệu, rồi quay sang nhìn Chu Diêu ở bên cạnh. Ái cha, đây chắc hẳn là Chu Diêu. Đồng chí Chu đúng không? Chị vẫn chưa kịp chào hỏi em một tiếng nữa. Chào em nhé, đồng chí Chu. Vương Chấn ngồi ở ghế chủ tọa và Vương Huệ bên cạnh. Trong lòng bỗng thót lại một cái. Hồi đó khi định giới thiệu đối tượng cho Tưởng Triệu, mối lái này vốn là do một tay Vương Huệ bắt nhịp. Kết quả là Tưởng Triệu không hề để mắt tới Khúc Thục Nam. Nhưng ngược lại, Khúc Thục Nam lại rất ưng ý Tưởng Triệu.